Sau khi trang bị đầy đủ, Tô Lăng lại đi đến rìa điểm cao, nhìn cuộc giao tranh dữ dội phía dưới, trên mặt hắn hiện lên một nụ cười gằn, "Họ Chu, mượn cái đầu trên cổ ngươi dùng một lát." Vừa dứt lời, hắn đột nhiên nhảy xuống, cầm hai tấm khiên sắt lớn, dẫm lên sườn dốc, nhanh chóng lao vào vạn quân phía dưới. Oanh, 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 phanh, phanh, phanh. Tiếng nổ và tiếng súng vẫn không ngừng vang lên. Chỉ là lần này, Tô Lăng ở rất gần, cảm nhận càng thêm rõ ràng. Sau khi lao xuống từ điểm cao, dọc theo sườn dốc, tiến vào chiến trường thung lũng, hai cánh tay hắn, hai tấm khiên sắt lớn, một trước một sau, lập tức che chắn xung quanh. Rất nhanh, thân hình hắn lao vào mưa bom bão đạn. Keng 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 keng. Mưa đạn dày đặc, trong nháy mắt như mưa lớn từ phía trước và sau bắn đến chỗ Tô Lăng, nhưng đều bị hai tấm khiên sắt lớn trên hai cánh tay hắn chặn lại. Nhìn lướt qua, chỉ thấy trên hai tấm khiên sắt lớn, những tia lửa bắn ra. Tuy nhiên, cũng chỉ có vậy. Súng ống thời đại này mới bắt đầu, chưa phát triển đến mức có đạn xuyên giáp. Bởi vậy, đạn từ quân địch phía trước và sau bắn tới đều không thể xuyên thủng hai tấm khiên sắt lớn của Tô Lăng, nhiều nhất chỉ có thể để lại một vết đạn trên khiên sắt. Tô Lăng đã sớm thử nghiệm khả năng phòng ngự của khiên sắt lớn trong rừng núi, bởi vậy, hắn không hề hoảng sợ khi ở trong mưa bom bão đạn. Sau khi lao vào mưa đạn giao tranh giữa hai bên, thân hình hắn không hề dừng lại. Hai tay cứ như vậy giơ hai tấm khiên sắt lớn che trước người và sau lưng, đón mưa đạn, lao về phía quân đội Quan Nam, tốc độ nhanh như chớp. Trên chiến trường, khói thuốc súng do hai bên giao tranh dữ dội bốc lên, che khuất tầm nhìn. Bởi vậy, quân đội Quan Nam không phát hiện ra Tô Lăng ngay lập tức, đạn pháo cũng không nhắm vào Tô Lăng mà bắn. Tô Lăng chỉ cần chú ý tránh né, không bị đạn pháo bắn trúng trực diện là không có vấn đề gì. Mà thuộc tính trí lực 1.5 của hắn cũng giúp hắn dễ dàng phản ứng với đạn pháo bắn xung quanh, kịp thời tránh đi hoặc ngăn chặn mảnh đạn nổ văng ra. Thế là, Tô Lăng cứ như vậy, trong mưa bom bão đạn giao tranh giữa hai quân, một đường phi nước đại, xông đến trước mặt quân đội Quan Nam. Trời ơi, đó là cái gì? Khi binh lính Quan Nam phát hiện ra Tô Lăng đã đến nơi cách chiến hào của Quan Nam mười mấy mét. Có thứ gì đó xông đến, nhanh, nhanh nhắm chuẩn bắn. Có sĩ quan vội vàng ra lệnh cho binh lính trong chiến hào bắn vào Tô Lăng. Binh lính trong chiến hào cũng làm theo. Đáng tiếc, những phát bắn của họ đều bị tấm khiên sắt lớn trước mặt Tô Lăng chặn lại. Đạn không có tác dụng với thứ này, dùng lựu đạn. Khi binh lính Quan Nam nhận ra phải dùng lựu đạn thì đã muộn. Chỉ có thấy Tô Lăng hạ thấp tấm khiên sắt lớn phía trước xuống, quẹt vào mặt đất, rồi trực tiếp tăng tốc, oanh một tiếng, đâm vào chiến hào đầu tiên. Những bao cát chất trước chiến hào và những người phía sau bị hắn húc bay tứ phía, người ngã ngựa đổ. Sau đó, hắn không dừng lại, tiếp tục làm tương tự, như một con trâu điên, liên tục đâm vào chiến hào thứ hai, chiến hào thứ ba, chiến hào thứ tư. Trong phút chốc, quân đội Quan Nam, vô số bao cát và bóng người bị húc bay, hỗn loạn. Tuy nhiên, khi xông phá từng chiến hào, các quân quan của quân đội Quan Nam cuối cùng cũng nhìn rõ thứ phía sau tấm khiên sắt lớn là gì. Một tráng hán cơ bắp cuồn cuộn, dữ tợn, giống như hình người hung thú. Mặc dù đối phương đội mũ giáp sắt, che cả đầu, chỉ lộ ra một đôi mắt, nhưng những binh lính xung quanh nhìn thấy người này, vẫn đều biết thân phận của đối phương. La Đại Soái. La Đại Soái của Quan Tây. Vóc dáng khủng khiếp như vậy, chỉ có 4 đại nguyên soái mới có. Mà Bàng Đại Soái ở Quan Bắc và Triệu Đại Soái ở Quan Đông không có mâu thuẫn xung đột với Quan Nam, không có lý do gì, cũng không đến mức hạ mình, đi xa mấy ngàn dặm để đánh lén đối phó họ. Còn Lưu Đại Soái của nhà mình thì càng không thể. Kết hợp với việc trận chiến này là với Quan Tây, bởi vậy, người đội mũ giáp sắt này chỉ có thể là La Đại Soái của Quan Tây. Thực lực của 4 đại nguyên soái trên chiến trường khủng khiếp như vậy sao? Nhìn La Đại Soái mạnh mẽ xông đến, không ngừng phá vỡ từng chiến hào, binh lính Quan Nam không khỏi kinh hãi trước thực lực của La Đại Soái. Tuy nhiên, dù kinh hãi, nhưng những binh lính khác ở trong chiến hào không bị húc bay, vẫn lập tức móc súng ra phản kích. Đáng tiếc, La Đại Soái có hai tấm khiên sắt lớn phía trước và sau, những phát bắn của họ vào tấm khiên sắt lớn phía sau cũng vô dụng, không những chỉ làm bắn ra những tia lửa, mà đạn còn bắn ra lung tung, thậm chí trúng đồng đội. Điều này lập tức khiến binh lính Quan Nam sợ hãi. Nếu đạn đã như vậy, họ càng không dám dùng lựu đạn. Mà tất cả những điều này, tuy miêu tả phức tạp, nhưng thực tế lại xảy ra trong thời gian rất ngắn. Sau khi liên tục xông phá 5 chiến hào, người của Quan Nam cuối cùng cũng phát hiện ra mắt của La Đại Soái, Chu Tư lệnh. Trong chiến hào phía sau, Chu Chính Kỳ và sĩ quan họ Trương được một đám binh lính bảo vệ trước sau. Họ tận mắt chứng kiến La Đại Soái cầm hai tấm khiên sắt lớn, một đường xông phá tất cả chiến hào, lao về phía họ. Đối mặt với sức mạnh kinh khủng không giống người này, bao gồm cả Chu Chính Kỳ, tất cả mọi người đều mở to mắt, mặt đầy vẻ sợ hãi. Đặc biệt là phần tử hiếu chiến Chu Chính Kỳ. Từ trước đến nay, hắn không hiểu vì sao đại soái nhà mình lại luyện những môn võ công kia. Mặc dù hắn biết đại soái nhà mình, sau khi luyện những môn võ công kia, không còn thường xuyên bị ám sát như trước, đồng thời, hắn cũng biết thực lực cá nhân của đại soái nhà mình rất mạnh. Nhưng rốt cuộc mạnh đến mức nào, hắn chưa từng thấy, nên không có khái niệm. Nhưng uy lực của súng pháo thì hắn đã thấy,
nên vẫn cảm thấy luyện võ là mê muội mất cả ý chí. Nhưng vừa rồi, hắn cuối cùng cũng hiểu vì sao bao nhiêu năm nay, đại soái nhà mình lại say mê luyện võ. Sức mạnh kinh khủng như vậy không thuộc về con người. Tư lệnh, chạy mau. Binh lính bảo vệ xung quanh hắn hét lớn. Chu Chính Kỳ nghe xong, trên mặt lộ ra nụ cười gượng gạo. Trước sức mạnh kinh khủng không thuộc về con người như vậy, chạy thì có ích gì? Cũng trong lúc hắn cười khổ, La đại soái đã húc bay tất cả binh lính trước mặt hắn, đến trước mặt hắn. Chu Chính Kỳ muốn nói gì đó, nhưng La đại soái căn bản không cho hắn cơ hội, thân hình vốn đã tấn mãnh, đột nhiên tăng tốc, oanh, một luồng lực lượng cuồng bạo bùng nổ, không khí bị luồng lực lượng này đẩy ra, tạo thành những luồng khí lưu màu trắng, như cuồng phong. Trong khoảnh khắc, tấm khiên sắt lớn mang theo luồng lực lượng khủng khiếp này, không chút do dự, đâm vào Chu Chính Kỳ và sĩ quan họ Trương. Bành, bành, cùng với hai tiếng trầm đục lớn vang lên. Chu Chính Kỳ và sĩ quan họ Trương như bị một chiếc xe tải lớn chạy với tốc độ cao đâm trúng, toàn thân bay lên. Giữa không trung ngũ tạng lục phủ vỡ tan, máu tươi phun ra, thất khiếu chảy máu, tứ chi biến dạng. Đến khi rơi xuống đất, thân hình hai người như búp bê bị trẻ con chơi đùa, đầu và tứ chi vặn vẹo bất quy tắc, trong miệng mũi đã không còn hơi thở. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đột phá sát bất lưu hành cảnh giới thứ 2, lực lượng cộng 1, nhanh nhẹn cộng 1, thể lực cộng 1. Một thông tin trò chơi hiện lên trong đáy mắt Tô Lăng. Khi đâm chết Chu Chính Kỳ, tổng tư lệnh này tương đương với một tướng quân thời cổ đại, hắn cũng đột phá sát bất lưu hành cảnh giới thứ 2. Cùng với thông tin trò chơi xuất hiện, còn có dòng nhiệt bùng nổ trong cơ thể, nâng cao cường độ cơ thể của hắn lên một bậc. Tuy nhiên, Tô Lăng không hề để tâm, vì đây là chiến trường. Thân hình hắn lao đi không ngừng, vẫn tiếp tục lao về phía trước, cho đến biến mất khỏi chiến trường này, để lại những binh lính Quan Nam hoảng sợ nhìn theo bóng lưng hắn rời đi. Mà Quan Tây hiển nhiên cũng phát hiện ra sự bất thường ở bên này, thừa cơ phát động tấn công. Thế là, tiếp đó, quân đội Quan Nam bị Tô Lăng xông phá đội hình, bị quân Quan Tây đánh cho tan tác. Trận chiến này, quân đội Quan Nam đại bại, Quan Tây thừa thắng tiến vào Quan Nam, chiếm lĩnh Nam Lĩnh Thành và các thành thị biên giới khác, phá vỡ thế cân bằng hơn 10 năm trên vùng đất này. Mà ở Quan Nam thành xa xôi, Lưu đại soái khi biết La đại soái lại giở trò, đích thân ra trận tấn công quân đội của gã, lập tức giận tím mặt. Nghe lệnh cho ta. Khi biết được tin tức, Lưu đại soái liền gọi điện cho La đại soái ở Quan Tây, nhưng đáng tiếc, đối phương không nghe máy. Điều này khiến Lưu đại soái phẫn nộ không có chỗ phát tiết. Sau đó, khi bình tĩnh lại, gã cũng hiểu vì sao đối phương không nghe máy. Gã gọi đến số điện thoại trong phủ đại soái của đối phương ở Dũng Võ Thành, thủ phủ của Quan Tây tỉnh, đối phương đang tham chiến và tập kích ở biên giới Quan Tây, làm sao có thể kịp nghe máy. Nghĩ đến đây, trong mắt Lưu đại soái liền hiện lên vẻ tàn bạo nồng đậm, "Họ La, là ngươi không tuân thủ quy củ trước, vậy thì đừng trách ta không nể tình." Giữa 4 đại nguyên soái, sau khi luyện võ đạt đến cảnh giới cao thâm, đã có một quy tắc bất thành văn. Đó là, trừ khi đến tình huống sống còn, không được chủ động ám sát, đánh lén người nhà, quân đội của 3 người còn lại, lấy lớn bắt nạt nhỏ. Cường độ cơ thể vượt qua người thường hơn 10 lần, sớm đã không phải người, sức mạnh cơ bắp có thể nói là đạt đến mức độ khủng khiếp. Chỉ cần đứng yên để người thường dùng đao chém, dùng dao găm đâm, với sức lực của người thường, đến da cũng không thể chém, đâm thủng. Mà cho dù là quân nhân có thực lực cá nhân mạnh mẽ, có cường độ cơ thể vượt qua người thường gấp 4, 5 lần, sức lực có thể chém, đâm thủng da của 4 đại nguyên soái, nhưng cũng không thể tổn thương đến căn bản. Bởi vì, sức mạnh cơ bắp cường đại vượt qua người thường hơn 10 lần của 4 đại nguyên soái, có thể trong nháy mắt khi lợi khí đâm rách ra, liền điều khiển cơ bắp kẹp lấy vũ khí, ngăn cản vũ khí xâm nhập gây tổn thương. Thậm chí, đạn súng thông thường cũng khó có thể xuyên thủng da của 4 đại nguyên soái, nhiều nhất chỉ gây ra một chút cảm giác đau đớn. Đây chính là thực lực của 4 đại nguyên soái ở cấp độ này. Với sức mạnh không thuộc về con người như vậy, nếu làm ám sát, đánh lén, căn bản không ai có thể ngăn cản. Ngay cả 4 đại nguyên soái cũng không được. Bởi vì, ngươi không thể biết suy nghĩ của đối phương, căn bản không biết đối phương sẽ đánh lén, ám sát ai bên cạnh ngươi, trừ khi người ngươi quan tâm chỉ có một, ngươi có thể luôn bảo vệ bên cạnh, hoặc là dứt khoát không có người quan tâm, không thì nếu ai trong số 4 đại nguyên soái không tuân thủ quy tắc, làm ám sát, đều là một chuyện vô cùng khủng khiếp. Mà lần này, La đại soái rõ ràng đã phá vỡ quy tắc trước. Như vậy, tiếp theo, bất luận Lưu đại soái trả thù thế nào, đối phương cũng không chiếm lý, hai vị nguyên soái khác và tổng thống Quan Trung cũng không có gì để nói. Thậm chí, nếu cần thiết, còn sẽ đứng về phía Lưu đại soái, cùng trừng phạt La đại soái. Tuy nhiên, Lưu đại soái tự nhiên không thể chịu thiệt thòi lớn này, gã vừa muốn trừng phạt, vừa muốn trả thù. Nghĩ đến đây, cùng ngày, Lưu đại soái liền rời khỏi Quan Nam thành. Quan Tây tỉnh, Dũng Võ Thành. Thành phố được đặt theo tên của La đại soái này, là thành phố lớn nhất, phồn hoa nhất của Quan Tây tỉnh hiện nay. Bản thân La đại soái cũng ở tại thành phố này, xây dựng phủ đại soái ở đây. Khi tin tức chiến thắng ở biên giới truyền đến Dũng Võ Thành, binh lính trú phòng trong quân doanh bên ngoài Dũng Võ Thành nhao nhao chúc mừng, vui mừng khôn xiết. Nhưng khác với sự chúc mừng, vui mừng trong quân doanh, trong phủ đại soái ở Dũng Võ Thành, bản thân La đại soái sau khi biết nguyên nhân cụ thể của chiến thắng, sắc mặt đột nhiên thay đổi,
không thể vui mừng nổi. Một cường nhân có thân hình to lớn, giống như hình người hung thú xuất hiện, cầm hai tấm khiên sắt lớn, phá tan phòng tuyến của đại quân Quan Nam, cuối cùng quân Quan Tây mới có thể đánh tan quân Quan Nam, giành thắng lợi lớn. Biết được điều này, La Dũng Võ lập tức hiểu rõ ý nghĩa của nó. Lúc này, hắn liền đến phòng, chuẩn bị gọi điện cho Lưu đại soái để giải thích. Nhưng khi hắn quay số, lại phát hiện điện thoại không gọi được. Hắn lập tức tìm người đến kiểm tra, kết quả phát hiện đường dây điện thoại trong phủ có vấn đề, không biết bị ai kéo đứt. Điều này lập tức khiến vị đại soái của Quan Tây này ngửi thấy mùi âm mưu. Có người đang ly gián. Trong đầu hắn, nhanh chóng hiện lên hai đại nguyên soái khác ngoài Lưu Cường. Bởi vì, từ miêu tả về vóc dáng, có thể làm được sức mạnh không thuộc về con người như vậy, chỉ có hắn và ba vị nguyên soái khác. Mà hắn tự biết mình không hề làm vậy, vậy thì chỉ có thể là ba người còn lại. Bàng Hổ ở Quan Bắc, nhưng Quan Bắc quanh năm lạnh giá, vật tư thiếu thốn, sức sản xuất thấp. Hắn sớm đã có dã tâm nam tiến, chỉ là vì không có lý do chính đáng và hạn chế về thực lực nên mới chần chừ chưa làm. Tuy nhiên, hắn tính cách bốc đồng, suy nghĩ đơn giản, dù có nghĩ đến biện pháp ly gián, chắc cũng không thể làm không lộ dấu vết như vậy. Nhưng không loại trừ khả năng hắn tìm được một quân sư giỏi. Mà Triệu Đông Lai tuy hữu dũng hữu mưu, làm người thâm độc, nhưng hắn quản hạt Quan Đông, cách Quan Tây của ta quá xa. Hắn dù muốn mưu đồ chiếm đoạt, lựa chọn đầu tiên cũng nên là Quan Nam và Quan Bắc liền kề, không thể nào là Quan Tây của ta. Muốn giở trò quỷ kế nhắm vào, cũng nên là Lưu Cường hoặc Bàng Hổ, chứ không phải ta, không thì chẳng qua là vô cớ làm lợi cho Lưu Cường và Bàng Hổ, hai kẻ liền kề với Quan Tây của ta, khả năng là hắn ngược lại nhỏ nhất. Còn Lưu Cường, tuy có vẻ là người bị hại, nhưng cũng không thể loại trừ hiểm nghi, dù sao, cứ như vậy, hắn có thể lấy lui làm tiến, chiếm hết đạo lý, có thể làm việc không kiêng nể gì, trả thù ta, thậm chí liên hợp hai đại soái khác và tổng thống để trừng phạt Quan Tây của ta, chiếm lợi ích lớn nhất. Sau một hồi phân tích, La Dũng Võ lại cảm thấy Lưu Cường có hiểm nghi lớn nhất. Dù sao, bốn đại nguyên soái có thể đi đến ngày hôm nay, cơ bản đều là kẻ tàn nhẫn, dù là với bản thân hay người khác. Giết một tư lệnh trong quân doanh của mình là có thể ngụy trang thành người bị hại, từ đó chiếm cứ đạo lý, sau đó dùng cái này để chiếm lợi ích lớn nhất, ai lại không làm. La Dũng Võ còn có chút hối hận vì bây giờ mới quay đầu phân tích ra biện pháp này. Nếu sớm nghĩ đến, chính hắn đã thử trước. Đương nhiên, phân tích là phân tích, giải thích cần thiết hắn vẫn phải làm. Bất luận rốt cuộc có phải Lưu Cường đang tự biên tự diễn hay không, ít nhất về mặt ngoài, hắn phải giải thích về chuyện này. Nghĩ đến đây, hắn lập tức rời khỏi phủ đại soái, đến một nhà dân có điện thoại gần đó, dùng điện thoại của nhà này gọi cho Lưu Cường. Rất nhanh, điện thoại được kết nối. Tuy nhiên, người nghe máy không phải Lưu Cường, mà là một di thái thái của Lưu Cường trong phủ đại soái ở Quan Nam thành. Khi moi được từ miệng di thái thái này, Lưu Cường đã rời khỏi Quan Nam thành cùng ngày sau khi biết kết quả chiến sự ở biên giới, sắc mặt La Dũng Võ lập tức trầm xuống. Xem ra gia hỏa này thật sự không cho hắn một chút thời gian giải thích nào. La Dũng Võ càng nghi ngờ Lưu Cường hơn. Nghĩ đến đối phương rất có thể sẽ ra tay trả thù trước, La Dũng Võ lập tức phân phó phó quan bên cạnh, ngươi bây giờ lập tức phái người đến Tây La trấn, đưa tất cả người của La thị đến Dũng Võ thành. Mặt khác, thông báo cho quân trú phòng ở các thành phố lớn của Quan Tây, một khi phát hiện bóng dáng của Lưu Cường, lập tức báo cho ta. Hắn trước tiên cần phải bảo vệ tất cả người của La thị, sau đó lại tìm Lưu Cường, nói chuyện cho ra nhé. Vâng, phó quan bên cạnh lập tức cúi chào nhận lệnh, rồi nhanh chóng đi sắp xếp theo phân phó của La Dũng Võ. Rất nhanh, ngành tình báo của Quan Tây liền nhanh chóng hoạt động, điều tra thông tin về Lưu Cường. Họ không ngồi chờ Lưu Cường tiến vào Quan Tây mới bắt đầu quan sát, mà trực tiếp phát động những gián điệp được phái đến Quan Nam, lưu tâm xem có tung tích của Lưu Cường ở địa phương hay không. Đáng tiếc, những gián điệp này đều không phát hiện ra bóng dáng của Lưu đại soái từ Quan Nam thành đi về phía Tây. Khi ngành tình báo báo cáo tin tức này cho La Dũng Võ cười nhạt trong lòng, càng thêm nghi ngờ Lưu Cường. Vóc dáng to lớn như vậy, từ Quan Nam đi đến mà không để lại một chút dấu vết nào, lừa gạt ai chứ? Quả nhiên, gia hỏa này căn bản không có ở Quan Nam thành, mà đã sớm đến biên giới, tự biên tự diễn màn kịch kia. Chỉ có như vậy mới hợp lý. Với vóc dáng khoa trương của bốn đại nguyên soái, bất luận đi đâu đều sẽ rất đáng chú ý, chỉ cần nhìn qua, nhất định sẽ nhớ kỹ. Mà Quan Tây những năm qua đã phái nhiều gián điệp đến Quan Nam như vậy, không nói mỗi gián điệp đều có ám hiệu liên lạc chuyên môn với ngành tình báo, nhưng ít nhất cũng có mười mấy loại ám hiệu liên lạc khác nhau. Đừng nói Quan Nam, ngay cả ngành tình báo của Quan Tây cũng không có ai biết hết mười mấy loại ám hiệu liên lạc khác nhau này. Lại thêm những gián điệp này phân tán đến các thành thị, hương trấn ở phía Nam, bởi vậy, căn bản không thể có người biết hết sự tồn tại của những gián điệp này. Cho nên, gián điệp phân tán như vậy mà không thể điều tra ra hành tung và bóng dáng của Lưu Cường từ Quan Nam thành đi về phía Tây, vậy thì chứng tỏ Lưu Cường căn bản không có ở Quan Nam thành. Hắn gọi điện đến lúc di thái thái của đối phương nói cái gì mà một ngày trước biết được tình hình chiến đấu rồi rời khỏi Quan Nam thành, căn bản là nói dối, là đang giúp gã che giấu. Nghĩ đến đây, La Dũng Võ tự cho là đã nhìn thấu trò xiếc của Lưu Cường. Tuy nhiên, muốn ứng phó thế nào với kế sách này của đối phương, hắn lại có chút khó khăn.
Đối phương dùng thủ đoạn tàn độc không tiếc giết người của mình để đổ tội cho quân địch, quả thực quá thâm độc. Cho dù hắn nhìn thấu cũng không nghĩ ra biện pháp phá giải. Trong lúc nhất thời, La Dũng Võ rơi vào trầm tư. Cũng trong lúc hắn trầm tư tìm cách phá giải, ngành tình báo gọi điện đến, truyền đến một tin tức. Sĩ quan phụ tá mà hắn phái đến Tây La trấn để đón người của La thị và những người của La thị được đưa đến Dũng Võ thành đã bị Lưu đại soái tàn sát gần hết. Cái gì? Trong nháy mắt khi nghe tin tức này, La Dũng Võ bỗng đứng dậy, vừa sợ vừa giận, sao có thể? Ai truyền tin? Lưu Cường tên khốn kiếp kia đã vào quan Tây rồi à? Hắn liên tục chất vấn, khiến nhân viên ngành tình báo ở đầu dây bên kia không dám thở mạnh. La Dũng Võ cũng tự biết mình thất thố, nhưng không thể quan tâm nhiều như vậy. Sau khi phân tích ra Lưu Cường rất có thể là ngụy trang người bị hại để đổ tội cho hắn liền lập tức phân phó phó quan bên cạnh đến quê nhà Tây La trấn đưa người của La thị đến Dũng Võ thành, không ngờ Lưu Cường lại ra tay nhanh và ác như vậy. Tuy nhiên, hắn vẫn không tin, lập tức lên đường rời khỏi Dũng Võ thành, đến nơi ngành tình báo phát hiện thi thể của người La thị. Cho đến khi nhìn thấy thi thể của tất cả mọi người trong La thị, số lượng đông đảo dòng họ và thân tộc có quan hệ thân thích với hắn, được bày ra trên một bãi đất trống, La Dũng Võ mới cuối cùng không thể không chấp nhận sự thật này. Cha, mẹ, La Dũng Võ, người đã đánh trận mấy chục năm, chứng kiến không biết bao nhiêu sinh tử, đã nhiều năm không biết khóc là gì. Khi quỳ gối trước thi thể cha mẹ tóc bạc trắng, vẫn không nhịn được, như người thường, nghẹn ngào khóc. Khóc rất lâu, La Dũng Võ mới lau nước mắt, chậm rãi đứng dậy. Sau đó, hắn lạnh lùng nhìn về phía phó quan mới nhận mệnh bên cạnh, phân phó, truyền lệnh của ta, lục soát tung tích của Lưu Cường trong toàn bộ quan Tây. Một khi phát hiện, lập tức báo cho ta, đồng thời dùng mọi thủ đoạn giết hắn cho ta. Ai giết hắn, người đó là tổng tư lệnh toàn quân của quan Tây tỉnh. Cha mẹ còn, cuộc đời còn có nơi về, cha mẹ mất, cuộc đời không còn đường về. Lưu Cường dám cắt đứt nơi về của hắn, vậy thì hắn liều mạng cũng phải đưa đối phương đến đường về. Cùng lúc đó, cùng một ngày, Lưu đại soái cũng từ Quan Nam thành đi về phía tây, rồi lặng lẽ xâm nhập vào lãnh thổ của quan Tây tỉnh từ trong núi sâu. Gió lạnh gào thét, lá rụng khô vàng trong rừng núi đã sớm rụng hết. Một bóng dáng to lớn, nhanh nhẹn xuyên qua rừng núi, cuốn theo những cơn gió mạnh, khiến lá khô trên mặt đất bay tứ tung. Vốn dĩ có nhiều thú dữ trong rừng núi, nhưng vì bóng dáng to lớn, nhanh nhẹn này đi qua mà trở nên yên tĩnh dị thường. Bỗng nhiên, một con sói từ bên cạnh lao ra, nhào về phía bóng dáng to lớn. Bóng dáng to lớn này lại không hề giảm tốc độ, tùy ý vung tay chém, lập tức tạo ra tiếng xé gió sắc nhọn. Cánh tay vung ra tàn ảnh phập một tiếng, chém đứt đôi con sói đang nhào đến, máu tươi bắn tung tóe. Sau đó, bóng dáng to lớn này không thèm nhìn, tùy ý rung tay, hất văng vết máu trên tay, rồi tiếp tục nhanh chóng xuyên qua rừng núi. Trên đường đi, leo đèo lội suối, chạy như bay, nhưng không hề thấy bóng dáng to lớn này mệt mỏi. Rất nhanh, gã ra khỏi rừng núi, đi đến trên đường. Trong khoảnh khắc, gã đột nhiên dừng lại, hơi ngạc nhiên nhìn con đường phía trước. Chỉ thấy ở phía trước gã, một đội binh lính quan Tây đang tìm kiếm thứ gì đó ở gần đó. Hai bên nhìn thấy nhau, đều ngây người. Trong khoảnh khắc, một binh lính quan Tây liền vui mừng nói, tìm thấy rồi, Lưu đại soái quả nhiên ở gần đây. Các huynh đệ, xin lỗi, vị trí tổng tư lệnh toàn quân này là của ta. Nói xong, binh lính quan Tây này liền giơ súng trường trong tay lên, nhanh chóng mở chốt an toàn, chuẩn bị bắn vào Lưu đại soái. Ân. Lưu đại soái nghe binh lính quan Tây này nói, nhíu mày, rồi khi đối phương mở chốt an toàn, đột nhiên đạp mạnh chân xuống đất, rầm một tiếng, khiến mặt đất nơi gã đứng vỡ vụn, xuất hiện một vết nứt hình tròn. Nhưng cùng lúc đó, gã mượn lực này, vút một cái, lao đến trước mặt binh lính này. Lúc này, binh lính này mới mở chốt an toàn, chuẩn bị bắn vào Lưu đại soái, lại ngạc nhiên phát hiện, Lưu đại soái đã đến trước mặt. Phanh, một bàn tay to lớn, cuồn cuộn cơ bắp, đánh vào đầu binh lính quan Tây này. Binh lính quan Tây này bay ngang ra ngoài, giữa không trung đã không còn hơi thở. Tuy nhiên, khi Lưu đại soái đối phó với binh lính quan Tây này, những binh lính khác xung quanh cũng phát hiện ra gã, nhao nhao giơ súng bắn vào gã. Phanh, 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 phanh. Tiếng súng liên tục vang lên. Lưu đại soái lại như đã đoán trước, sau khi đánh bay binh lính quan Tây trước mặt, gã đột nhiên siết chặt hai nắm đấm, gồng cơ bắp. Rầm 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 rầm. Cơ bắp vốn đã dữ tợn, cuồn cuộn như rết bò, trong nháy mắt phồng lên, cứng như đá, góc cạnh rõ ràng. Sau đó, gã dùng tư thế này để đón nhận những phát bắn của binh lính quan Tây xung quanh. Từng viên đạn bắn vào người gã, ngoài việc gây ra một chút cảm giác đau đớn, đều bị lớp da như đá của gã chặn lại. Cảnh tượng này khiến tất cả binh lính quan Tây ở đó kinh hãi. Nhưng Lưu đại soái không cho họ cơ hội. Nhân lúc họ bị kinh hãi, Lưu đại soái như hổ vào bầy dê, lao vào giết chóc, tùy ý một quyền, một cước liền giết một người. Chẳng mấy chốc, Lưu đại soái đã giết sạch tất cả binh lính ở đó. Sau đó, gã không dừng lại, nhanh chóng rời khỏi nơi này. Tuy nhiên, tiếp đó, Lưu đại soái ngạc nhiên phát hiện, bất luận gã đi đến đâu, binh lính quan Tây đều có thể tìm thấy gã trước, bao vây, chặn đánh gã. Dù những binh lính này cầm súng trường không thể gây tổn thương thực sự cho gã, gã cũng mỗi lần đều đại khai sát giới, giết sạch binh lính quan Tây mà gã gặp phải.
Nhưng quân đội quan Tây vẫn hung hãn, không sợ chết, liên tục đến chặn giết, đánh lén gã. Điều này khiến gã không khỏi kinh ngạc. Chẳng lẽ La Dũng Võ thật sự hứa hẹn với những người này, giết ta là có thể trở thành tổng tư lệnh toàn quân quan Tây? Lưu đại soái nhớ lại lời nói của binh lính quan Tây đầu tiên gã gặp. Chỉ có phần thưởng như vậy mới có nhiều dũng phu không sợ chết, kẻ trước ngã xuống, kẻ sau tiến lên. Tuy nhiên, điều khiến Lưu đại soái bối rối và nhíu mày nhất vẫn là việc quan Tây có thể tìm thấy gã chính xác mỗi lần. Khi nào ngành tình báo của quan Tây trở nên lợi hại như vậy? Về vấn đề này, thực ra La Dũng Võ và các quân quan trong ngành tình báo của quan Tây cũng rất nghi hoặc. Mặc dù ngành tình báo của quan Tây làm việc khá tốt, nhưng lần này, thông tin về việc điều tra hành tung của Lưu đại soái trong lãnh thổ lại hoàn toàn vượt quá dự đoán của mọi người. Mỗi khi Lưu đại soái chạy trốn đến một nơi ở quan Tây, liền bị nhân viên tình báo địa phương phát hiện và lập tức dùng ám hiệu liên lạc chuyên môn để truyền tin tức đến. Đơn giản như có thần trợ. Mặc dù quá thuận lợi, có chút kỳ quái, nhưng lúc này, việc Lưu Cường xâm nhập quan Tây mới là quan trọng nhất, nên không ai truy đến cùng. La đại soái cũng chỉ một lòng muốn báo thù cho người thân, không quan tâm đến điều gì khác. Thế là, cứ như vậy, bất luận Lưu đại soái trốn ở đâu, ngành tình báo của quan Tây đều có thể thu được thông tin trước và lập tức phái binh lính đến bao vây, chặn đánh. Thời gian dài, dù đạn không xuyên thủng da của Lưu đại soái, nhưng cũng gây ra không ít đau đớn cho gã. Đồng thời, cảm giác liên tục bị bao vây, chặn đánh cũng khiến Lưu đại soái rất khó chịu. Cuối cùng, sau một thời gian bị bao vây, chặn đánh, Lưu đại soái từ bỏ hành động trả thù, quyết định trở về Quan Nam, bàn bạc kỹ hơn. Sau đó, trên đường trở về, gã gặp La Dũng Võ, người đã nhận được tin tức và đến. Hai đại nguyên soái, trong rừng sâu núi Thảm Nguyên là vùng giáp ranh của Quan Tây và Quan Nam, đã có một trận đại chiến thế kỷ. Trận chiến này trực tiếp phá hủy một vùng rừng rộng lớn ở đó. Mặt đất bị đánh cho gập ghềnh, đầy hố to. Mà kết quả là, Lưu đại soái, người đã bị bao vây, chặn đánh liên tục ở Quan Tây, tinh thần và thể năng không ở trạng thái đỉnh phong, đã bị thương và thua chạy, nhưng La Dũng Võ cũng bị thương nhẹ, thể năng tiêu hao rất lớn, không thể truy sát. Quan Nam tỉnh, một khu rừng núi hoang vắng. Lưu đại soái, khóe miệng còn vương máu, ôm cánh tay trái, chạy trong rừng. Vẻ mặt gã âm trầm, ánh mắt tàn bạo không những không giảm bớt, mà còn trở nên nồng đậm hơn. Trong đầu, gã nhớ lại những chi tiết trong trận chiến với La Dũng Võ. Lúc đó, La Dũng Võ nói những lời gã không hiểu, nhưng bây giờ, sau khi chiến đấu, suy nghĩ kỹ lại, gã cũng phát hiện ra một số điều kỳ lạ. Tuy nhiên, gã không nghĩ sâu, điều quan trọng nhất trước mắt là về trước dưỡng thương. Lần này, trận chiến với La Dũng Võ, khi thể xác, tinh thần không ở trạng thái đỉnh phong, gã đã bị La Dũng Võ đả thương, đối với gã mà nói, quả thực là vô cùng nhục nhã. Nhất là, cường độ cơ thể của gã còn tăng lên sau khi luyện mấy môn võ công mới. Nghĩ đến đây, cảm xúc tàn bạo trong mắt gã lại càng thêm nồng đậm. Bỗng nhiên, Lưu đại soái dừng lại. Sau đó, gã cau mày nhìn về phía trước. Chỉ thấy phía trước, một chiếc xe Jeep quân dụng màu xanh lá cây chắn ngang đường, phó quan của gã, người đã làm đào binh sau khi chiến tranh nổ ra, lại đang dựa vào xe Jeep, dường như đã đợi gã từ lâu. "A Hào, sao ngươi lại ở đây?" Lưu đại soái nhìn Tô Lăng trước mặt, cảnh giác hỏi. Chuyện bất thường tất có yêu. Gã sẽ không tin đối phương trùng hợp ở đây. Mà Tô Lăng, sau khi nghe Lưu đại soái nói, liền đứng thẳng dậy, đi về phía Lưu đại soái, vừa đi, hắn vừa cười nói, sớm đã nghe nói đại soái là đệ nhất cao thủ của Quan Nam tỉnh, Trần Hào kỳ thực đã sớm muốn lĩnh giáo một chút, chỉ là không có cơ hội thích hợp. Hôm nay tình cờ gặp ở đây, chi bằng mời đại soái chỉ giáo một phen. Cùng với tiếng nói, hắn cởi áo khoác, ném sang một bên, khẽ động tâm niệm, lại đã vận dụng, tự nhiên, không cần diễn thiên luyện địa cũng có thể triển khai trạng thái thiên địa hợp nhất trong nháy mắt. Oanh, rầm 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 rầm. Cùng với một trận tiếng vang trong cơ thể, toàn thân Tô Lăng cơ bắp phồng lên, vóc dáng cao lớn, trong nháy mắt biến thành vóc dáng khủng khiếp giống như Lưu đại soái. Sau đó, hắn gồng cơ bắp, trên mặt nở nụ cười gằn, nói: "Đại soái, chúng ta đã phân cao thấp, vậy thì quyết sinh tử." Ngươi, nhìn năng lực biến thân thần kỳ của Trần Hào, Lưu đại soái mặt đầy vẻ kinh ngạc. Gã chưa từng nghĩ, lại có người có thể từ vóc dáng bình thường, trong nháy mắt liền trở nên giống gã. Đồng thời, nghe Trần Hào nói, trong đầu gã bỗng hiện ra những lời mà La Dũng Võ đã nói khi giao chiến trước đó, những lời mà gã không hiểu. "Lưu Cường, đồ khốn kiếp nhà ngươi, ác nhân cáo trạng trước, giết người của mình để đổ tội cho lão tử, ngụy trang thành người bị hại, còn giết cả nhà họ La của ta, hôm nay không ngươi chết thì ta chết." Lúc đó gã không hiểu những lời này của La Dũng Võ, gã xâm nhập Quan Tây, không những không thể trả thù, mà còn bị binh lính các nơi ở Quan Tây bao vây, chặn đánh hơn nửa tháng, lúc đó trong lòng gã rất tức giận, căn bản không nghe lọt những gì La Dũng Võ nói. Nhưng sau khi hai bên đại chiến, gã bình tĩnh lại, suy nghĩ kỹ, dần dần phát hiện ra điều kỳ lạ. Tuy nhiên, vì bị thương, gã không nghĩ sâu. Nhưng bây giờ, nhìn Trần Hào trước mặt có năng lực biến thân thành vóc dáng giống như gã và ba đại nguyên soái khác, lại nghe đối phương nói, Lưu đại soái trong đầu oanh một tiếng, sâu chuỗi tất cả những điểm đáng ngờ, kỳ hoặc này lại. "Là ngươi?" Trong mắt gã lộ ra hung quang, nhìn chằm chằm Tô Lăng,
kẻ giết lão Chu là ngươi. Khí thế liều mạng của La Dũng Võ khi đại chiến với gã, dường như chính tên kia mới là người bị hại, điều này khiến gã khi đó vừa kỳ quái vừa phẫn nộ. Nhưng khi nhìn thấy Trần Hào trước mặt có thể biến thân, gã cuối cùng cũng hiểu vì sao. Kẻ giết chết tư lệnh quan thủ hạ của gã, rất có thể không phải La Dũng Võ, mà là Trần Hào trước mặt. Chỉ có như vậy, La Dũng Võ mới có biểu hiện như vậy. Gã và La Dũng Võ đều bị Trần Hào trước mặt đùa bỡn. Trần Hào, trong lúc họ không biết hắn có năng lực biến thân, đã âm thầm ly gián họ, cuối cùng dẫn đến trận đại chiến lưỡng bại câu thương giữa gã và La Dũng Võ. Mà đối mặt với lời nói của Lưu đại soái, Tô Lăng không hề phủ nhận, cười gằn nói, đại soái đây là muốn kéo dài thời gian để hồi phục sao? Vô dụng, ngươi và La Dũng Võ đại chiến, tiêu hao hơn nửa thể năng, vốn dĩ thể xác, tinh thần đều không ở trạng thái đỉnh phong, thực lực bây giờ của ngươi sợ là không bằng 3 thành thời kỳ đỉnh phong. Ngươi muốn hồi phục, trong thời gian ngắn là không thể. Ngươi ngay cả điều này cũng tính đến. Lưu đại soái nghe Tô Lăng nói, lập tức sắc mặt trầm xuống. Gã đúng là muốn kéo dài thời gian để hồi phục. Nhìn vóc dáng biến thân của đối phương, từ mức độ cơ bắp, gã có thể đánh giá ra cường độ lực lượng của đối phương đã tiếp cận cấp độ của 4 đại nguyên soái, nhưng còn kém một chút so với cấp độ thực sự của 4 đại nguyên soái. Tuy nhiên, với thực lực như vậy, đối phó với gã, người mà thực lực bây giờ không bằng 3 thành thời kỳ đỉnh phong, đã là dư giả. Không ngờ, đối phương lại nhìn thấu ý đồ của gã ngay lập tức. Lúc này, gã mới cảm nhận được con chó săn mà mình tìm được xảo quyệt, khó chơi đến mức nào. Ngươi cho rằng ta từ trước đến nay làm gì? Tô Lăng lại cười gằn. Từ khi có được môn võ công cao cấp sát bất lưu hành, những việc hắn làm từ trước đến nay đều là vì luyện thành môn võ công này. Tàn sát ngàn quân, trong vạn quân lấy thủ cấp địch tướng, còn có đâm một nguyên soái quân đoàn. Cái gọi là cực đạo võ si, theo lý giải của Tô Lăng, chính là người luyện võ không kiêng nể gì, không từ thủ đoạn. Võ si, si là võ công, chứ không phải chiến đấu. Loại người chỉ muốn khắp nơi chiến đấu với người khác, rồi quyết chiến sinh tử, không gọi là võ si, mà là cùng chiến phần tử. Nếu thế giới này là thế giới võ hiệp mà Tô Lăng biết, võ công cần phải không ngừng luyện tập, nghiên cứu, rồi tìm người để kiểm chứng. Như vậy Tô Lăng cũng sẽ giống như hình tượng võ si trong nhiều phim ảnh mà hắn đã xem ở kiếp trước, tìm người khắp nơi để giao đấu. Nhưng đáng tiếc, võ công của thế giới này có chút kỳ quái, vượt ra khỏi nhận thức của Tô Lăng, không cần khổ luyện, nghiên cứu, chỉ cần đạt được điều kiện đặc biệt là có thể luyện thành. Do đó, Tô Lăng không thể giống như hình tượng võ si truyền thống được. Từ khi các môn chủ võ quán, môn phái ở Quan Nam thành bí mật liên kết tìm sát thủ đến giết hắn đã lợi dụng những người này, dẫn Lưu đại soái ra tay, chứng kiến thực lực của Lưu đại soái. Sau đó lại thuận thế lợi dụng việc Lưu đại soái nương tay với 5 môn chủ võ quán vì hắn phát triển nội gián, dẫn dắt sự nghi kỵ phản đồ giữa các môn chủ võ quán ở Quan Nam thành. Lại vừa dùng cứng rắn, vừa dùng mềm mỏng, ép môn chủ Cương Quyền môn, Nhâm Nham dọn nhà rời khỏi Quan Nam thành, đi về phía Quan Tây. Tiếp đó lại lợi dụng sự căm thù và kiêng kỵ của Lý Quân Sinh đối với hắn, dẫn dắt hai bên đến Quan Tây tỉnh bắt Nhâm Nham. Trong giao chiến giết chết con trai của La đại soái, từ đó châm ngòi cho chiến tranh giữa Quan Nam và Quan Tây. Một tay chủ tính đến đây, hắn cũng thuận thế đục nước béo cò, hoàn thành cảnh giới thứ nhất của sát bất lưu hành. Sau đó, chính là làm gay gắt thêm mâu thuẫn, để hai quân khai chiến, hắn lại hoàn thành cảnh giới thứ hai của sát bất lưu hành. Trong quá trình đó, không phải là không xuất hiện biến số. Tuy nhiên, biến số xuất hiện này, đối với kế hoạch của hắn mà nói lại là biến số tốt, đó chính là bí kỹ thiên địa hợp nhất của Thiên Địa môn. Ban đầu, kế hoạch đột phá cảnh giới thứ hai của hắn không phải như bây giờ, mà là chuẩn bị lợi dụng Lý Quân Sinh, kẻ mà hắn cố ý thả chạy khi đột phá cảnh giới thứ nhất, để làm mấu chốt. Nhưng thiên địa hợp nhất đã giúp hắn tiết kiệm được rất nhiều thời gian. Cuối cùng, ngay lúc này, âm thầm ly gián Lưu đại soái và La đại soái, để hai người thù hận đối phương, cuối cùng bùng nổ đại chiến, tiêu hao lẫn nhau, sau đó hắn ngồi thu ngư ông đắc lợi. Đương nhiên, nguyên nhân chủ yếu là cường độ cơ thể của hắn, dù có đột phá cảnh giới thứ hai, lại thêm bí kỹ thiên địa hợp nhất, cũng khó có thể chiến thắng 4 đại nguyên soái ở trạng thái đỉnh phong. Cường độ cơ thể của 4 đại nguyên soái, về phương diện lực lượng đều vượt qua người thường hơn 10 lần, mà Tô Lăng, sau khi đột phá cảnh giới thứ hai của sát bất lưu hành, giá trị cơ sở của lực lượng cũng chỉ đột phá đến 6, lại thêm bí kỹ thiên địa hợp nhất bùng nổ, cũng chỉ tăng lực lượng lên đến 9 phẩy mấy, gần đạt đến 10. Điều này so với 4 đại nguyên soái ở trạng thái đỉnh phong vẫn còn một chút chênh lệch. Cho nên, Tô Lăng mới không thể không tiêu hao thực lực của Lưu đại soái và La đại soái trước. Một loạt mưu đồ này, Lưu đại soái tự nhiên không biết. Bởi vậy, gã cũng không hiểu hàm ý trong câu nói này của Tô Lăng. Tuy nhiên, nhìn Tô Lăng từng bước đi tới, Lưu đại soái trong lòng báo động, không khỏi lùi lại. Cũng trong nháy mắt khi gã lùi lại, thân hình vốn đang đi tới của Tô Lăng bỗng nhiên lao tới. Oanh, tốc độ và lực lượng kinh khủng bùng nổ, thân hình Tô Lăng kéo ra từng đạo tàn ảnh. Lưu đại soái gầm lên giận dữ, thể xác, tinh thần mệt mỏi sau trận đại chiến, khiến gã có thể nhìn rõ động tác của Tô Lăng, nhưng khả năng phản ứng thần kinh và cơ thể lại không theo kịp. Bởi vậy, gã không phản kích, mà lựa chọn phòng ngự, dùng động tác đơn giản nhất là khoanh hai tay trước người, mạnh mẽ chống đỡ đòn tấn công này của Tô Lăng. Phanh,
một âm thanh trầm đục lớn vang lên. Tô Lăng, sau khi bộc phát lực lượng và tốc độ kinh khủng, trực tiếp dùng khuỷu tay làm vũ khí, trong nháy mắt đánh vào hai tay đang giao nhau của Lưu Đại Soái. Một cơn đau nhói trong nháy mắt từ nơi hai tay giao nhau của Lưu Đại Soái bị đánh trúng phát ra, lan khắp toàn thân. Gã không khỏi rên lên một tiếng, hai tay giao nhau chặn lại trực tiếp bị đánh tan, tê dại, không ngừng run rẩy. Đồng thời, thân hình gã cũng bị lực đạo to lớn hất văng ra sau. Tuy nhiên, cường độ cơ thể cấp đại soái vẫn giúp gã mạnh mẽ chống đỡ đòn tấn công này. Nhưng, đòn tấn công này lại chỉ là bắt đầu. Khi tư thế giao nhau của hai tay Lưu Đại Soái bị đánh tan, hai cánh tay tê dại, khó nhấc lên, đôi tay trắng kiện của Tô Lăng bỗng nhiên hóa thành tàn ảnh, như mưa to gió lớn, tấn công mãnh liệt vào toàn thân Lưu Đại Soái. Phanh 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 phanh. Âm thanh trầm đục liên tục, dày đặc không ngừng vang lên trên thân Lưu Đại Soái. Lưu Đại Soái ban đầu còn cố gắng gồng cơ bắp toàn thân để chống đỡ, nhưng lực lượng kinh khủng của Tô Lăng gần như chỉ kém 4 đại nguyên soái một bậc, mỗi quyền đều nặng tựa vạn cân. Lưu Đại Soái lại là thân thể bị thương, cuối cùng, chỉ sau hơn trăm quyền, Lưu Đại Soái liền không chịu nổi, cơ bắp gồng lên ầm vang tan rã. Phốc, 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 phốc. Khi cơ bắp toàn thân Lưu Đại Soái tan rã, lực đạo từ những nắm đấm bắt đầu thẩm thấu vào toàn thân gã, mỗi quyền đều bắt đầu gây tổn thương đến ngũ tạng lục phủ bên trong cơ thể. Sau mấy quyền, gã liền không nhịn được, bắt đầu phun máu tươi. Ha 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 ha. Khi thấy Lưu Đại Soái bắt đầu phun máu tươi, Tô Lăng hưng phấn cười lớn, tốc độ và lực đạo ra quyền lại càng tăng lên. Trong lúc nhất thời, tốc độ ra quyền của hắn nhanh đến mức mắt thường của người thường khó mà thấy rõ. Chỉ thấy trên thân Lưu Đại Soái liên tục xuất hiện từng quyền ấn, đánh cho da thịt gã lõm xuống như sóng. Cuối cùng, sau khi nhận mấy trăm quyền, ý thức của Lưu Đại Soái dần mơ hồ, thân hình không đứng vững được nữa, ngửa ra sau, ầm vang ngã xuống đất. Oanh, một tiếng vang lớn, thân hình Lưu Đại Soái ngã xuống đất, đè lên vô số lá khô trong rừng. Nhưng Tô Lăng không hề dừng lại, sau khi Lưu Đại Soái ngã xuống, hắn trực tiếp đứng hai chân dạng ra hai bên hai tay của Lưu Đại Soái, tiếp tục điên cuồng tấn công Lưu Đại Soái đang nằm dưới hông. Mãi cho đến khi Lưu Đại Soái trên mặt đất bị hắn đánh cho máu thịt be bét, thông tin chữ từ trong đầu hắn và đáy mắt đồng thời hiện lên, hắn mới dừng lại. Lưu Cường đã bị ký chủ loạn quyền đánh chết. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đột phá sát bất lưu hành cảnh giới thứ 3, lực lượng cộng 1, nhanh nhẹn cộng 1, thể lực cộng 1. Theo thông tin trò chơi hiện lên, dừng lại việc ra quyền, hai tay dính đầy máu tươi, Tô Lăng đứng trên thân thể máu thịt be bét của Lưu Đại Soái, ngửa đầu, nhắm mắt, hai tay buông thõng, cảm nhận dòng nhiệt bùng nổ trong cơ thể, nâng cao cơ thể hắn lên một cấp độ mới, vẻ mặt say mê. Cảnh giới thứ 3, tiếp đó, chỉ cần luyện thành Đăng Thiên Lâm thần công cảnh giới thứ 3, đưa hiệu quả tăng phúc từ trung thừa thành đại thừa, là có thể vô địch thiên hạ. Tô Lăng, sau khi luyện thành sát bất lưu hành cảnh giới thứ 3, thuộc tính lực lượng và nhanh nhẹn đều đã đột phá 7, thể lực cũng đột phá 6. Nếu lại thêm bí kỹ thiên địa hợp nhất, thực lực của hắn đã đạt đến cấp độ của 4 đại nguyên soái. Thực lực khủng bố như vậy, phối hợp với thuật cận chiến cấp đại sư của hắn đã không sợ 4 đại nguyên soái ở trạng thái đỉnh phong. Tiếp đó, chỉ cần luyện thành Đăng Thiên Lâm thần công cảnh giới thứ 3, đưa tăng phúc từ ngày mùng 1 tháng 5 lên 2, như vậy hắn liền có thể vô địch thiên hạ. Tuy nhiên, muốn luyện thành Đăng Thiên Lâm thần công cảnh giới thứ 3, điều kiện đặc biệt cần thiết là ở trên không trung 10.000 mét, hành công vạn lượt. Điều kiện đặc biệt này, hành công vạn lượt không khó, nhưng muốn ở trên không trung 10.000 mét lại có chút khó khăn. Mặc dù thế giới này có máy bay, nhưng hệ số an toàn lại không có gì đảm bảo, và lại đa số là máy bay chiến đấu đơn sơ. Không gian bên trong buồng lái nhỏ hẹp, chỉ có thể ngồi 2 người, ngay cả đứng thẳng cũng không được, đừng nói đến luyện công ở trong đó. Máy bay chở khách tuy cũng có, nhưng lại rất ít. Mấu chốt nhất là, bất luận là máy bay chiến đấu hay máy bay, đều rất đắt. Với tài lực hiện tại của Tô Lăng, muốn mua một chiếc là không thể. Nếu không cần máy bay, con đường còn lại chỉ có khinh khí cầu. Không gian của khinh khí cầu ngược lại rộng rãi, có thể luyện công, nhưng về phương diện an toàn thì còn không có gì đảm bảo hơn máy bay. Tô Lăng không phải chỉ cần bay 1-2 lần là có thể luyện thành Đăng Thiên Lâm thần công cảnh giới thứ 3, hắn phải luyện 1 vạn lượt. Trước đó, Tô Lăng luyện Đăng Thiên Lâm thần công cảnh giới thứ 2 1.000 lượt, đã mất 10 ngày. Cảnh giới thứ 3 1 vạn lượt, nói cách khác, phỏng chừng hắn mỗi ngày đều phải luyện, ít nhất cũng phải mất 100 ngày, 3 tháng sau mới có thể hoàn thành. Chỉ là bay 1-2 lần, Tô Lăng còn có thể liều một phen, nhưng muốn ở trên không trung 10.000 mét tối thiểu 3 tháng, rủi ro quá lớn. Đã đến bước đường này, chỉ còn một bước nữa là có thể vô địch, thời hạn nhiệm vụ còn hơn 1 năm, không đáng để mạo hiểm lớn như vậy. So sánh hai bên, Tô Lăng vẫn cảm thấy máy bay đáng tin cậy hơn một chút. Còn về tài lực lớn cần thiết cho máy bay, có thể từ từ nghĩ cách. Nghĩ đến đây, Tô Lăng suy nghĩ trở lại, cúi đầu nhìn thoáng qua Lưu Đại Soái, tuy bị hắn đánh cho máu thịt be bét, nhưng thân thể vẫn còn nguyên vẹn, hắn liền một tay nắm lấy một chân đối phương, rồi kéo đi đến trước xe Jeep. Bây giờ còn chưa phải lúc để lộ việc ngươi chết. Đặt thi thể của Lưu Đại Soái lên ghế sau xe Jeep, tùy tiện dùng một tấm vải đen che lại, Tô Lăng liền lên xe, khởi động xe Jeep, nghênh ngang rời khỏi vùng hoang dã này. Tin tức Lưu Đại Soái,
người hoành hành ở Quan Nam tỉnh, bỏ mình, ngoài Tô Lăng ra, không ai biết. Mọi người biết, chỉ có vì La đại soái của Quan Tây không tuân thủ quy tắc, đích thân ra trận tấn công, giết tư lệnh của quân đội Quan Nam, chọc giận Lưu đại soái, cũng đích thân xâm nhập Quan Tây để trả thù, giết gần như toàn bộ gia tộc họ La ở quê nhà của La đại soái. Hai bên vì thế kết xuống tử thù, tại một khu rừng núi ở Quan Nam và Quan Tây đã có một trận đại chiến thế kỷ. Cuối cùng, Lưu đại soái mất tích, La đại soái bị thương trở về. Tin tức này lập tức cổ vũ sĩ khí của toàn bộ quân đội Quan Tây. Quân đội Quan Tây vốn đã chiếm ưu thế trên chiến trường, đánh vào Quan Nam, nhận được sự cổ vũ về tinh thần, tấn công càng thêm hung mãnh. Ngược lại, Quan Nam vì Lưu đại soái mất tích, sĩ khí bị đả kích lớn. Vốn đã ở thế bất lợi trên chiến trường, thua lui, lần này càng là quân lính tan rã, một đường bị quân Quan Tây đánh cho không ngừng rút lui, mất hết thành phố này đến thành phố khác. Theo việc mất nhiều thành phố trong lãnh thổ Quan Nam tỉnh, lòng người cũng trở nên bàng hoàng, bất an. Nhất là võ lâm Quan Nam vốn đã khổ sở với Lưu Cường từ lâu, rất nhiều người cũng bắt đầu dục dịch, muốn nhân cơ hội này triệt để hủy diệt thế lực của Lưu Cường. Tuy nhiên, uy danh của Lưu Cường vẫn còn đó, những người này trước khi có tin tức rõ ràng về việc Lưu Cường bỏ mình, vẫn chỉ dám suy nghĩ mà thôi. Ngược lại là quân đội Quan Nam, trước mất Chu Chính Kỳ, bây giờ đến Lưu đại soái cũng mất tích, điều này khiến tất cả mọi người đều có chút mờ mịt, không biết tiếp theo nên đánh trận chiến này như thế nào. Và lại, rất nhiều người lúc này còn lo lắng một vấn đề. Đó chính là, khi đại quân Quan Nam không gượng dậy nổi, Quan Đông giáp danh với Quan Nam có thừa cơ hội này mà ra tay không? Nếu quân đội Quan Đông bí mật liên lạc với Quan Tây, cùng liên thủ muốn chiếm đoạt Quan Nam, họ nên ứng phó ra sao? Vấn đề này khiến nhiều quân quan của Quan Nam lo lắng. Quan Nam tỉnh, bên ngoài Nam Hàn thành, trong quân doanh đóng quân. 6.000 binh lực ban đầu do Chu Chính Kỳ dẫn đầu, bây giờ, sau khi thua lui, mất Nam Lĩnh thành, rồi liên tiếp mất 7 thành, quân đội này bây giờ chỉ còn không đến 3.000 người. Đây là trong tình huống mỗi khi rút lui đến một thành phố, đều có quân trú phòng ban đầu của thành phố đó gia nhập. Nếu không, nghiêm ngặt mà nói, 6.000 người ban đầu do Chu Chính Kỳ dẫn đầu, kỳ thực về số lượng mà nói đã chết gần hết, thậm chí chết vượt quá. Tuy nhiên, 6.000 người ban đầu cơ bản đều là lính kỳ cựu, tương đối cảnh giác trên chiến trường, cho nên trong số không đến 3.000 người sống sót này, rất nhiều đều là binh lính trong 6.000 người ban đầu. Nhưng sống sót thì sống sót, đánh trận thì không có tác dụng gì. Toàn bộ quân doanh bây giờ có thể nói là mây đen thảm đạm, không khí ngột ngạt. Trong chủ chiến doanh, tất cả sĩ quan tham gia bố trí tác chiến, căn bản không biết nên tiếp tục đánh trận chiến này như thế nào. Mọi người ngồi cùng nhau, ngươi nhìn ta nhìn ngươi, không biết nói gì. Bây giờ, họ đã mất 8 thành phố, phòng tuyến càng ngày càng lùi. Mà Quan Tây, sau khi sĩ khí tăng cao, lại càng đánh càng mạnh. So sánh hai bên, đơn giản là một trời một vực. Tuy nhiên, dù không biết đánh như thế nào, cũng không thể không mở cuộc họp này. Chỉ thấy trước bàn hội nghị, trên vị trí chủ tọa, một người đàn ông trung niên ho khan 2 tiếng, hỏi: "Các vị có ý kiến gì về tình hình chiến sự bây giờ không?" Sĩ quan ở đây có quân hàm cao nhất là người này, sau khi Chu Chính Kỳ bị La đại soái của Quan Tây giết, liền được đẩy lên đảm nhiệm tổng chỉ huy lâm thời. Tuy nhiên, đối mặt với câu hỏi của hắn, những sĩ quan khác đều nhìn nhau, không ai nói gì. Tình hình chiến cuộc bây giờ, Quan Nam đã thất thế, bất luận là về số lượng hay khí thế, đều không bằng Quan Tây. Mặc dù vũ khí, đạn dược coi như đầy đủ, nhưng không có tổng chỉ huy quan giỏi đánh trận, căn bản không phát huy được tác dụng của những vũ khí, đạn dược này. Các sĩ quan ở đây đều không nói gì, vì một khi mở miệng, khai thác ngươi bố trí, đến lúc đó bị đánh bại, ngươi sẽ phải chịu trách nhiệm. Không có Lưu đại soái làm trụ cột ra lệnh, họ muốn cầu viện quân trú phòng ở các thành thị khác của Quan Nam tỉnh cũng không có cửa, vì người khác căn bản không nghe hắn. Muốn tìm tư lệnh giỏi đánh trận cũng không tìm được, nguyên nhân vẫn là như vậy. Không có điều lệnh của Lưu đại soái, ai cũng có lý do chính đáng không tiếp nhận cục diện rối rắm này. Ngay khi trong chủ chiến doanh, các sĩ quan đều im lặng, bỗng nhiên, một bóng dáng vén rèm doanh trướng đi vào, đồng thời lạnh giọng nói: "Nhìn các ngươi từng người không nói lời nào. Truyền thủ dụ của đại soái, tổng chỉ huy của trận chiến này, do ta Trần Hào đảm đương." Trần phó quan. Sự xuất hiện đột ngột của Tô Lăng khiến các quân quan trong chủ chiến doanh nhao nhao đứng dậy. Trong số những người ở đây, cơ bản đều nghe qua Trần Hào, vì đây là người thân cận bên cạnh đại soái mấy tháng trước, được đại soái đích thân bổ nhiệm làm phó quan, giúp đại soái vơ vét các loại võ công của võ lâm Quan Nam. Tuy nhiên, trong số những người ở đây, phần lớn chưa từng gặp Trần Hào. Bởi vậy, khi Tô Lăng tự xưng là Trần Hào đi vào, những người này nhao nhao kinh ngạc đứng dậy, đánh giá vị hồng nhân này bên cạnh đại soái. Trong đó cũng có người nhận ra Tô Lăng, đứng dậy chủ động chào hỏi: "Ngươi chính là Trần Hào?" Trước bàn hội nghị, sĩ quan nam trung niên cầm đầu nhìn về phía Tô Lăng, mở miệng hỏi: "Ngươi nói ngươi nhận được thủ dụ của đại soái, do ngươi đảm đương tổng chỉ huy quan lần này, thủ dụ ở đâu? Vì sao đại soái không đích thân gọi điện thoại đến nói?" Với tư cách là tổng chỉ huy quan lâm thời được đẩy lên, trong tình huống chiến cuộc hiện tại bất lợi, thất thế đã hiện, nghe được Trần Hào hồng nhân bên cạnh đại soái được bổ nhiệm làm tổng chỉ huy quan lần này, hắn ước gì lập tức lui lại,
đưa đối phương đến vị trí chủ tọa trên bàn hội nghị. Thậm chí, hắn còn không muốn xem đối phương có thật sự nhận được thủ dụ của đại soái hay không, đừng nói đến việc nhắc đến chuyện đào binh. Tuy nhiên, hắn tự nhiên không thể làm như vậy, hoặc là nói, không thể làm rõ ràng như vậy. Nên đi theo quy trình vẫn phải đi. Đây là ngọc nhẫn đại soái thường đeo trên ngón tay, các ngươi chỉ cần gặp qua đại soái thì hẳn là đều biết. Tô Lăng nghe sĩ quan nam trung niên nói, liền đặt một viên ngọc nhẫn màu xanh lục, lấy từ trên người Lưu đại soái xuống, lên bàn hội nghị, rồi bình thản nói, còn về việc vì sao đại soái không đích thân gọi điện thoại đến nói, là vì đại soái bị thương, hiện đang dưỡng thương, không tiện xuất hiện. Đại soái thật sự bị thương sao? Có nghiêm trọng không? Đại soái không sao chứ? Nghe Tô Lăng nói Lưu đại soái đang dưỡng thương, các quân quan trên bàn hội nghị nhao nhao lo lắng hỏi. Tô Lăng liếc nhìn đám người một cái, cũng lười để ý đến sự giả tạo của những người này, nói, đại soái không sao, dưỡng thương xong tự nhiên sẽ xuất hiện. Mặt khác, đại soái biết các ngươi đang lo lắng điều gì, đại soái nói, chỉ cần đại soái không xuất hiện, như vậy ba vị nguyên soái khác sẽ vì kiêng kỵ đại soái ẩn trong bóng tối, từ đó không dám tùy tiện động đến quan Nam của chúng ta chỉ cần đánh thắng trận chiến trước mắt này là được. Đối với tình hình hiện tại của quan Nam, Tô Lăng tự nhiên cũng rất rõ ràng. Những sĩ quan quan Nam này, đa số 10 năm đều không tham gia chiến sự, người gần như đều nuôi phế đi, sợ trước sợ sau. Loại trạng thái này, đừng nói đánh trận, thoát thân cũng khó. Bởi vậy, việc đầu tiên hắn phải làm là ổn định quân tâm. Tuy nhiên, bây giờ danh vọng của hắn chưa đủ, nên vẫn cần mượn danh nghĩa của Lưu đại soái. Quả nhiên, nghe nói như vậy lại là đại soái nói, những quân quan này từng người lập tức như chút được gánh nặng, trong lòng như bỏ được một tảng đá lớn. Họ không phải thật sự lo lắng việc Lưu đại soái quản hạt quan Nam bị thôn tính, mà là lo lắng cho tình cảnh của bản thân sau khi bị chiếm đoạt. Dù sao, năm đó khi đi cùng Lưu đại soái chinh chiến, họ đã giết qua một số binh lính, sĩ quan thuộc hạ của ba đại nguyên soái khác. Tô Lăng tự nhiên cũng rõ ràng, nhưng hắn không quan tâm. Khi thấy đã đạt được hiệu quả trấn an sơ bộ, Tô Lăng cũng không nói nhảm nữa, trực tiếp đi đến trước bàn hội nghị, xoay người, hai tay chống lên bàn hội nghị, rồi nhìn quanh bốn phía, bình thản nói, "Tốt, lời của đại soái ta đã truyền đạt, bây giờ nói về chuyện vừa rồi. Trận chiến này, thủ dụ của đại soái sẽ do ta đảm đương tổng chỉ huy lần này, ai tán thành, ai phản đối?" Nghe hắn nói, những người ở đây tự nhiên không ai phản đối, thậm chí ước gì giao hết quyền chỉ huy cho Tô Lăng, để họ có thể rũ bỏ hết trách nhiệm. Trận chiến này, theo logic thông thường mà nói, thực sự rất khó thắng. Nhưng đối với hắn, người có năng lực bản thân toàn tri, lại không phải việc khó. Khi hắn ở trong quân doanh, là một phần tử của đại quân quan Nam, mỗi trận chiến đều sẽ ảnh hưởng đến hắn, cho nên, mỗi trận chiến, quan chỉ huy của quan Tây bố trí như thế nào, năng lực bản thân toàn tri đều sẽ phản hồi chi tiết thành thông tin chữ, xuất hiện trong đầu hắn. Tương đương với việc mở bản đồ toàn cảnh, hắn chỉ cần có người có vũ khí, làm sao có thể thua. Thế là, sau khi tiếp quản đội quân đã thua lui 8 lần, mất 8 thành phố này, Tô Lăng liền bắt đầu bố trí tác chiến chu đáo. Đối với bố trí của Tô Lăng, các quân quan ở đây, có người cảm thấy rất có lý, có người lại cảm thấy nói nhảm, căn bản là chuyện không tưởng, rất kỳ quái. Nhưng bất luận kỳ quái thế nào, chỉ cần họ không phải chịu trách nhiệm, họ đều nhất nhất làm theo. Sau đó, trong sự bố trí không được coi trọng này, Tô Lăng đã đón nhận trận chiến đầu tiên sau khi tiếp nhận chức vụ tổng chỉ huy. Kết quả, đại thắng. Đội quân không đủ 3.000 người này, với tổn thất rất nhỏ, đã tiêu diệt toàn bộ đội tiên phong do quan Tây phái ra để tấn công thành phố mà họ đang phòng thủ lần này. Trận chiến này khiến tất cả sĩ quan kinh ngạc. Tuy nhiên, đây mới chỉ là bắt đầu. Trận chiến thứ hai lại thắng. Trận chiến thứ ba vẫn thắng. Trận chiến thứ tư, thứ năm, thứ sáu. Hết trận chiến này đến trận chiến khác, liên tục giành thắng lợi. Và lại, cơ bản đều không có tổn thất gì, đại quân quan Tây phảng phất như đều biến thành kẻ ngốc, mỗi lần đều có thể bước vào những cạm bẫy và mai phục mà họ đã bố trí trước. Rất nhiều bố trí mà họ thấy rất khác thường, lại không hề thất bại, đều giáng xuống đầu quân đội quan Tây. Đội quân không đủ 3.000 người này, trong nháy mắt bắt đầu lội ngược dòng, lần lượt đoạt lại những thành phố mà họ đã mất và đánh cho đại quân quan Tây tan tác. Nhưng dần dần, quân đội này phát hiện, không phải đại quân quan Tây biến thành kẻ ngốc, mà là tổng chỉ huy quan của họ, dụng binh như thần. Mà dưới một loạt thắng lợi liên tiếp, những binh lính và quân quan vốn đã rệu rã, cũng nhao nhao nhặt lại lòng tự trọng của một người lính, bắt đầu nghiêm túc, toàn tâm toàn ý tham gia vào cuộc chiến tranh này. Điều này lập tức khiến sức chiến đấu của đội quân này tăng lên. Đồng thời, năng lực chỉ huy tác chiến dụng binh như thần của Tô Lăng cũng dần dần được thần thánh hóa, trong mắt binh lính, sĩ quan, hắn biến thành chiến thần bách chiến bách thắng. Một lực lượng ngưng tụ lấy Tô Lăng làm trung tâm, lặng lẽ hình thành. Quân trú phòng ở các thành thị khác của quan Nam tỉnh liên tục nhận được tin chiến thắng, ban đầu là cảm thấy không thể tưởng tượng nổi, nhưng chợt liền đỏ mắt trước chiến công này, muốn kiếm một phần, nhao nhao chủ động gọi điện đến, muốn cung cấp viện binh. Tô Lăng đối với việc này cũng không từ chối, điều kiện tiên quyết chỉ có một yêu cầu, đó là do hắn toàn quyền chỉ huy, bất luận kẻ nào đều không có quyền chỉ huy. Những quân đội chủ động cung cấp viện binh này, tự nhiên cũng đều đồng ý. Thế là, đội quân ban đầu không đủ 3.000 người này bắt đầu dần dần lớn mạnh.
3.000, 5.000, 8.000, 10.000, 20.000, 30.000. Khi Tô Lăng dẫn người đánh đến Nam Lĩnh Thành và thành công đánh hạ, đẩy lùi đại quân Quan Tây về biên giới ban đầu giữa Quan Nam và Quan Tây, đoạt lại tất cả các thành phố đã mất, đội quân này đã lớn mạnh đến hơn 3 vạn người. Mà hơn 3 vạn người này cũng tại chứng kiến một loạt bố trí tác chiến thần kỳ của Tô Lăng, bị năng lực chỉ huy quân sự của Tô Lăng thuyết phục, nhao nhao kính phục Tô Lăng. Chuyện này cũng nhanh chóng lan truyền khắp nơi, trong lúc nhất thời, danh vọng của Tô Lăng trong quân đội đạt đến một độ cao chưa từng có, gần bằng uy danh của Lưu đại soái. Tuy nhiên, chuyện này cuối cùng cũng thành công đưa Tô Lăng vào tầm mắt của 3 đại nguyên soái khác, thu hút sự chú ý của 3 đại nguyên soái này. Quan Đông tỉnh, Tử Khí thành, phủ đại soái. Triệu Đông Lai ngồi ngay ngắn trên ghế bành trong thư phòng, nghiêm túc xem thông tin tình báo trong tay, nhưng vóc dáng to lớn của gã lại không phù hợp với khung cảnh xung quanh đầy sách vở. Một lát sau, vị đại soái quân phiệt của Quan Đông tỉnh này đặt thông tin tình báo do ngành tình báo Quan Đông truyền đến xuống, khẽ cười, tự nhủ, vậy mà lấy một đội quân không đủ 3.000 người, ý chí chiến đấu rệu rã, lật ngược tình thế, lần lượt đoạt lại các thành phố đã mất. Trần Hào này, khả năng lãnh binh đánh trận có chút lợi hại, đáng tiếc. Nói đến đây, gã không khỏi lắc đầu. Xem qua thông tin tình báo về Trần Hào này, gã phát hiện Trần Hào này đúng là một nhân tài. Giai đoạn trước, khi ở bên cạnh Lưu Cường, giúp tên kia vơ vét võ công, lại có thể moi ra mấy môn võ công ẩn giấu từ những võ giả đã bị càn quét qua, điều này đủ để chứng minh đối phương rất có thủ đoạn. Hiện tại, lại dẫn đầu 3.000 bại binh, lật ngược tình thế, lần lượt đoạt lại các thành phố đã mất, năng lực chỉ huy tác chiến có thể nói là xuất thần nhập hóa. Nhưng hiển nhiên, người này không hiểu đạo lý đối nhân xử thế, Lưu Cường chẳng qua là ẩn mình dưỡng thương, cũng không phải đã chết, người này lại bộc lộ tài năng, ngưng tụ danh vọng cao như vậy, đã có chút công cao lấn chủ, đợi Lưu Cường dưỡng thương xong, ra ngoài, sợ là người đầu tiên sẽ thu thập người này. Một số lúc, hiểu được làm người quan trọng hơn năng lực. Triệu Đông Lai cảm thấy Trần Hào này đúng là một nhân tài, năng lực rất mạnh, nhưng cũng không coi trọng kết cục của hắn sau chiến tranh. Quan Bắc tỉnh, Hắc Long thành, phủ đại soái. Tuyết lớn đầy trời, gió lạnh tùy ý thổi khắp Hắc Long thành. Tuy nhiên, so với khí hậu lạnh thấu xương bên ngoài Hắc Long thành, trong phủ đại soái lại ấm áp. Bởi vì, trong phủ đại soái, mỗi gian phòng đều được bố trí các đường ống, sau đó cả ngày đều có người nấu nước, thu nạp nhiệt khí, tràn đầy các đường ống này mới khiến cho mỗi gian phòng trong phủ đều ấm áp. Trong một gian phòng, Bàng Hổ, quân phiệt đại soái của Quan Đông tỉnh, giờ phút này đang cùng 10 di thái thái của mình ăn lẩu, vừa nghe phó quan bên cạnh báo cáo. Khi nghe xong báo cáo của phó quan, gã mới dừng lại việc ăn lẩu, rồi nhìn về phía phó quan, nhướng mày hỏi, Quan Nam lại có nhân tài như vậy, có thể đào về không? Phó quan báo cáo lắc đầu, trả lời, chỉ sợ có chút khó, người này bây giờ danh vọng rất cao, nếu chuyển sang đại soái khác, sợ là danh tiếng sẽ bị tổn hại. Xuất phát từ danh tiếng, người này hẳn là sẽ không gia nhập đại quân Quan Bắc của chúng ta. Mặt khác, người này bộc lộ tài năng, kỳ thực ở đâu cũng không thích hợp. Và lại, trận chiến này kết thúc, Lưu Cường chữa khỏi vết thương, ra ngoài, chỉ sợ người đầu tiên sẽ xử lý hắn. Ra vậy, Bàng Hổ nghe xong, khẽ gật đầu, rồi nói, vậy thì đối với chúng ta không có ảnh hưởng. Đã vậy, ngồi xuống cùng ăn lẩu đi. Nói xong, một bàn tay to như quạt vỗ vào vai phó quan, trực tiếp ấn đối phương ngồi xuống. Sau đó, một đám người liền bắt đầu tiếp tục ăn lẩu. So với Triệu Đông Lai ở Quan Đông tỉnh xa xôi và Bàng Hổ ở Quan Bắc tỉnh, La Dũng Võ ở Quan Tây tỉnh là người duy nhất trong 3 đại nguyên soái có thể cảm nhận trực quan được năng lực chỉ huy tác chiến của Trần Hào này. Đồng thời, hắn cũng là đại soái đầu tiên trong 3 đại nguyên soái chú ý đến Tô Lăng trước tiên. Bởi vì, hắn có thể nói là tận mắt chứng kiến Tô Lăng dẫn đầu đội quân bại trận không đủ 3.000 người, sau đó một đường đánh cho đại quân Quan Tây tan tác và lớn mạnh bản thân, cuối cùng đưa chiến cuộc trở lại như ban đầu. Tô Lăng giành thắng lợi trận đầu, hắn không hề để tâm, bởi lẽ thắng bại là chuyện thường tình của binh gia, Quan Tây đại quân thế như trẻ tre, ngẫu nhiên bại một trận cũng là lẽ thường. Nhưng sau đó, mọi chuyện diễn biến vượt tầm kiểm soát. Tô Lăng dẫn 3.000 binh mã, liên tiếp giành chiến thắng. Phía Quan Tây đại quân như thể đồng loạt mất trí, mọi bố trí đều bị đối phương đoán trước, thậm chí còn giăng bẫy mai phục để đối phó. Ban đầu, La Dũng Võ lớn tiếng mắng mỏ các quân quan chỉ huy phía Quan Tây, nhưng sau khi đích thân Viễn Chinh an bài một trận tác chiến, kết quả vẫn bị đối phương tính toán tỉ mỉ, tổn thất binh lực không ít. La Dũng Võ mới phát hiện, không phải Quan Tây đại quân mất trí, mà là tổng chỉ huy Quan Nam có năng lực cầm quân đánh giặc siêu việt. Không hề thành kiến mà nói, danh xưng chiến thần liên tục truyền ra từ Quan Nam, quả thực xứng danh. Cho nên, khi đối phương liên tục đoạt lại 4 tòa thành, La Dũng Võ cũng nảy sinh sát tâm. Nhưng cuối cùng, La Dũng Võ lại lo sợ đây là kế điệu Hổ Ly Sơn của Lưu Cường, sợ rằng khi mình thật sự tiến vào Quan Nam để giết kẻ tên Trần Hào kia, Lưu Cường bất ngờ xuất hiện tại Dũng Võ thành, tàn sát phủ đại soái của mình, nên không đi. Giờ đây, La Dũng Võ và Lưu Cường đã trở mặt. Trước đó, La Dũng Võ lợi dụng tình báo, liên tục phái người bao vây chặn đánh, tiêu hao tinh thần và thể lực của Lưu Cường. Sau đó mới tìm đến đối phương, hai bên đại chiến, La Dũng Võ cuối cùng chiếm thế thượng phong. Hiểu rõ Lưu Cường,
La Dũng Võ biết đối phương chắc chắn không nuốt trôi cục tức này, khẳng định đang ấp ủ mưu đồ. Mặc dù quê nhà Tây La trấn, La thị nhất tộc gần như bị tàn sát, nhưng La Dũng Võ không phải không có người quan tâm. Ngoài cha mẹ, La Dũng Võ còn có cả gia đình vợ con ở Dũng Võ thành. Đối phương bây giờ cũng coi như đã trả thù, hơn nữa giữa bốn đại nguyên soái có quy tắc bất thành văn là không làm hại gia đình, nhưng khi đại chiến với Lưu Cường, La Dũng Võ nhận thấy tinh thần đối phương cực kỳ bất ổn, không thể đánh cược tính mạng vợ con vào việc đối phương sẽ tuân thủ quy tắc. Vì vậy, La Dũng Võ không thể không đề phòng. Về khả năng Lưu Cường bỏ mạng, cả La Dũng Võ, Triệu Đông Lai và Bàng Hổ đều không nghĩ tới. Đạt đến cấp độ 4 đại nguyên soái, chênh lệch giữa họ không quá lớn, có thể có chút mạnh yếu, nhưng nếu một lòng muốn chạy trốn, một nguyên soái khác giao chiến không thể nào giữ được đối phương. Đừng nói một, cho dù có thêm một, hai nguyên soái đồng thời đối phó một nguyên soái, cũng rất khó đánh chết, trừ phi ba nguyên soái đồng thời phục kích. Nhưng khả năng này quá nhỏ, giữa các đại soái, lợi ích đan xen phức tạp, rất khó đạt được nhất trí. Trừ phi ba nguyên soái đều cảm thấy bị uy hiếp mãnh liệt, khi đó mới có thể thống nhất, sau đó liên thủ đánh giết. Nhưng hiển nhiên, trong bốn đại nguyên soái, không ai đạt đến trình độ đó. Cho nên, La Dũng Võ chỉ có thể trơ mắt nhìn Quan Nam đoạt lại từng tòa thành, đưa chiến cuộc trở về như ban đầu. Lưu Cường ơi Lưu Cường, ngươi thật may mắn, lại tìm được một con hào cẩu biết giữ nhà. Khi Trần Hào Tô Lăng dẫn quân Quan Nam đưa chiến cuộc trở lại như cũ, đẩy lùi Quan Tây đại quân về biên giới, La Dũng Võ, đại nguyên soái Quan Tây, chỉ có thể ngồi trong phủ nghiến răng nghiến lợi. Quan Nam hành tỉnh, Nam Lĩnh thành. Nam Lĩnh thành trước kia là khu vực giao giới Quan Nam và Quan Tây, cách biên giới hai nơi một tòa thành. Tuy nhiên, tòa thành này có thể nói là nhiều lần đổi chủ. Khi Chu Chính Kỳ còn là tổng chỉ huy, vì bị La đại soái đánh chết, Quan Nam đại quân mất đi trụ cột, bị Quan Tây đại quân đánh cho tan tác, tòa thành này là tòa thành đầu tiên bị Quan Tây chiếm lĩnh. Nhưng hôm nay, dưới sự dẫn dắt của chiến thần Tô Lăng, Quan Nam đại quân sau hơn 3 tháng, cuối cùng đã đoạt lại được tòa thành vốn thuộc về Quan Nam này. Đồng thời, điều này cũng đánh dấu chiến sự Quan Nam và Quan Tây chính thức trở lại điểm xuất phát. Bởi vậy, cho dù giờ khắc này đã vào mùa đông khắc nghiệt, ngay cả phương Nam cũng bắt đầu hạ nhiệt độ, một số nơi có độ cao so với mặt biển lớn còn xuất hiện tuyết rơi. Nhưng trong thời tiết giá lạnh như vậy, Nam Lĩnh thành lại đang tưng bừng chúc mừng. Vô số binh sĩ mặc áo không dày, tụ tập tại quảng trường trong thành đốt đuốc, ca múa, uống rượu thỏa thích. Sau khi ngà ngà say, những binh lính này thỉnh thoảng lại hô to Trần tư lệnh vạn tuế, Trần tư lệnh thiên thu. Hơn 3 tháng qua, tài dụng binh như thần của Tô Lăng đã chinh phục hoàn toàn binh sĩ. Rất nhiều binh sĩ trong quân đã coi Tô Lăng như thần minh, vô cùng sùng bái. Bất quá, lúc này vị thần minh này lại đứng tách biệt khỏi đám đông, trên tường thành Nam Lĩnh, lặng lẽ ngắm nhìn bông tuyết bay về phía Quan Tây. Trong đầu hắn, từng đoạn văn ca ngợi, tán tụng lại hiện ra. Nhìn những dòng tin tức bản thân hắn hoàn toàn biết rõ này, hắn lẩm bẩm, đến lúc rồi. Gió lạnh thấu xương, tuyết rơi dày đặc. Lý Quân Sinh mặc áo dài đơn bạc, tay xách hai chiếc cặp da màu đen cũ kỹ, vội vã bước đi trong rừng núi. Vừa đi, y vừa thỉnh thoảng quay đầu lại, xem có truy binh đuổi theo hay không. Thời tiết giá lạnh khiến tay chân y đỏ ửng, toàn thân run rẩy, nhưng y không dám dừng lại, cũng không dám đi đường lớn. Bỗng nhiên, y không cẩn thận trượt chân, ngã nhào xuống đất, chiếc cặp da màu đen nghiêng đổ, quần áo bên trong rơi vãi, tuyết đọng trên mặt đất thấm vào quần áo, khiến y vừa rét run vừa tức giận. Chết tiệt, ta đã chạy đến nơi hẻo lánh này rồi, mà vẫn không chịu buông tha ta. Nhìn quần áo rơi vãi trên mặt đất, Lý Quân Sinh hồi tưởng lại quá khứ huy hoàng, lửa giận trong lòng càng lớn. Từ lần trước bị Trần Hào tìm thấy, nhưng quân đội Quan Tây cũng vừa lúc tìm đến y, hai bên giao chiến, y thừa cơ chạy trốn, liền rơi xa đội ngũ đó, trốn vào rừng sâu núi thẳm. Trong rừng sâu núi thẳm này, có một thôn trang, hơn 20 hộ gia đình. Y dựa vào học thức, dạy đám trẻ con trong thôn đọc sách, ẩn thân tạm thời, ở đó được mấy tháng. Rời xa ồn ào náo động, y dần dần bình tâm trở lại, tưởng rằng đời này có lẽ sẽ sống trong thôn trang này. Nào ngờ, ngày hôm qua, một đội binh sĩ lại không quản ngại gian khổ, trèo đèo lội suối, đến tận thôn trang nhỏ bé đó, đồng thời dán bức chân dung truy nã y. Y không ngờ những người này lại không bỏ qua cả nơi xa xôi như vậy. Mặc dù diện mạo y hiện tại đã khác trước rất nhiều, nhưng y vẫn lập tức thu dọn đồ đạc, chọn cách chạy trốn. Nhưng quãng đường này, đội gió lạnh đi trong rừng núi hoang vu, y càng chạy càng thêm tức giận. Những ngày đó, khi còn là thân phận đại soái, y phong quang biết bao. Giờ lại rơi vào kết cục này, nghĩ đến đây, trong đầu y liền hiện lên một bóng người. Mà nghĩ đến người này, y liền nghiến răng nghiến lợi, gâu, gâu. Bỗng nhiên, phía sau xa xa vang lên hai tiếng chó sủa. Dù rất nhỏ, nhưng vẫn khiến Lý Quân Sinh giật mình. Y không nghĩ ngợi nhiều, vứt luôn chiếc cặp ra, vội vàng đứng dậy bỏ chạy. Vì lo lắng bị bắt, y không đi đường lớn, chỉ chọn nơi hẻo lánh. Đi mãi, đến chính y cũng không biết mình đã đến đâu. Bỗng nhiên, y không chú ý đường đi, lại trượt chân. Điều này khiến Lý Quân Sinh không nhịn được nữa, chửi ầm lên, đồng thời đạp mạnh vào vật đã làm y trượt chân. Nhưng ai ngờ, cú đạp này khiến vật đó nghiêng đổ, lăn vài vòng, lộ ra một bóng dáng to lớn. Điều này lập tức dọa Lý Quân Sinh giật nảy mình. Ban đầu, y nhìn hình thể to lớn này,
còn tưởng là gấu, nhưng khi nhìn kỹ, lại phát hiện bóng dáng to lớn này rõ ràng là một người. Sau đó, càng quan sát tỉ mỉ, y càng thấy quen thuộc. Đột nhiên, một tia chớp lóe lên trong đầu y. Y trợn tròn mắt, vẻ mặt khó tin, sao có thể, sao có thể? Trong đầu, bóng dáng to lớn này trùng khớp với một bóng dáng quen thuộc khác. Y nhào tới bóng dáng to lớn đó, nhanh chóng gạt tuyết đọng trên thân nó. Sau đó, cuối cùng nhìn rõ diện mạo thật của bóng dáng to lớn này, y như bị sét đánh, đứng sững tại chỗ. Rất lâu sau, y mới hoảng hốt lẩm bẩm, sao có thể như vậy, vậy mà thật sự là ngài, đại soái. Lý Quân Sinh chưa từng nghĩ, gặp lại Lưu đại soái lại là theo cách này. Từ khi vì mâu thuẫn với Trần Hào, không cẩn thận giết chết con trai La đại soái, tự biết gây họa lớn, chỉ còn con đường chết, y bắt đầu chạy trốn. Trong quá trình đào vong, y từng ảo tưởng vô số lần gặp lại Lưu đại soái. Có cảnh Lưu đại soái phái người đến bắt y, cuối cùng thành công bắt y về, cùng Lưu đại soái gặp lại tại phủ đại soái quen thuộc. Cũng có cảnh những binh lính kia quá vô dụng, không tìm thấy y, nhiều năm sau y sống đủ rồi, chủ động đi gặp Lưu đại soái, hoặc giả Lưu đại soái tự mình xuất mã đến bắt y, cuối cùng hai người gặp lại giữa hoang dã, vân vân. Về việc gặp lại, y có vô số ảo tưởng. Thế nhưng, lại không có tình huống trước mắt này. Bởi vì, từng phụ trách giúp Lưu đại soái thu thập võ công, y biết rõ thực lực Lưu đại soái khủng khiếp đến mức nào. Đó đã không phải là sức mạnh của con người. Lý Quân Sinh nghĩ mãi không thông, Lưu đại soái sở hữu sức mạnh phi thường như vậy, sao có thể chết tại nơi rừng núi hoang vu này? Rốt cuộc là ai có thể giết chết tồn tại khủng bố như Lưu đại soái? Mặt khác, Lưu đại soái chết rồi, Quan Nam không có Lưu đại soái trấn giữ thì thế nào? Cuối cùng, kẻ đã mâu thuẫn với y, hại y thành ra thế này, Hào Cầu hiện tại ra sao? Từng câu hỏi, từ khi y gặp được thi thể Lưu đại soái không ngừng dâng lên trong lòng. Đồng thời, y cũng ý thức được một sự kiện. Đại soái, nếu ngài đã chết, vậy ta cũng không cần chạy trốn nữa. Trước kia y liên tục đào vong, chính là biết rõ sức mạnh phi thường của Lưu đại soái là thứ y không thể chống lại. Nhưng bây giờ, Lưu đại soái đã chết, vậy y không cần phải chạy trốn nữa. Bây giờ Quan Nam, theo y suy đoán, sau khi không giao nộp y, hung thủ này không phải cắt đất bồi thường thì chính là đánh nhau với Quan Tây. Mà trước mắt đã xuất hiện thi thể Lưu đại soái, kết quả rõ ràng là vế sau. Không có Lưu đại soái trấn giữ, Quan Nam nhất định rất hỗn loạn, đây chính là cơ hội làm lại từ đầu của y. Nghĩ đến đây, Lý Quân Sinh đứng dậy, chuẩn bị rời khỏi rừng sâu núi thẳm này, một lần nữa nhập thế. Bất quá, đi được vài bước, y nhìn thi thể Lưu đại soái phơi thây nơi hoang dã, hơi do dự một chút, rồi thở dài nói, thôi được. Đại soái khi đó đối đãi ta có ân, dù có đi tới bước đường này, cũng là ta tự làm tự chịu. Ngài chưa từng đối xử tệ với ta, sao ta có thể để ngài phơi thây nơi hoang dã này, bị sài lang hổ báo gặm ăn? Nói xong, Lý Quân Sinh quay lại, tìm đá và cành cây làm cuốc, đào một hố đất nhỏ, chôn cất thi thể Lưu đại soái, sau đó mới rời đi. Bây giờ y là một tiên sinh để râu và tóc dài, khác hoàn toàn so với Lý phó quan trước kia, lại thêm không còn lo lắng đào vong, khí chất thượng vị của y dần dần bộc lộ. Từ rừng sâu núi thẳm đi ra, y nghênh ngang tiến vào một tòa thành gần đó, không ai nhận ra y. Tại tòa thành này, y ở lại 3 ngày, thăm dò tình hình thế cục Quan Nam hiện tại. Chỉ có biết rõ tình hình, y mới có thể lên kế hoạch cho sự trỗi dậy của mình. Chỉ là, sau khi nghe ngóng, y ngây ngẩn cả người. Quan Tây và Quan Nam, đúng như y đoán, đã khai chiến. Nhưng kết quả, trong trận chiến đầu tiên, La đại soái đích thân ra trận giết chết Chu Chính Kỳ, phá tan phòng tuyến Quan Nam đại quân, khiến Quan Nam đại quân bị Quan Tây đại quân đánh cho tan tác. Sau đó, Lưu đại soái tức giận, đột nhập Quan Tây trả thù, giết hơn nửa tộc nhân La thị ở quê nhà La đại soái, hai bên kết thù. Tại biên giới Quan Nam và Quan Tây triển khai một trận đại chiến thế kỷ, cuối cùng, Lưu đại soái mất tích, La đại soái bị thương. Sự việc đến đây, Lý Quân Sinh mặc dù kinh ngạc, nhưng không quá bất ngờ. Nhưng tiếp đó, Trần Hào nhận thủ dụ của Lưu đại soái, đảm nhiệm tổng chỉ huy 3.000 quân bại trận Quan Nam, sau đó dẫn 3.000 quân bại trận này lội ngược dòng, bách chiến bách thắng, một đường lật ngược thế cờ, đoạt lại toàn bộ 8 tòa thành Quan Nam đã mất, đồng thời nhận được sự sùng bái của binh lính và quân quan Quan Nam, quân đội từ 3.000 người tăng lên hơn 3 vạn. Đây là cái quỷ gì? Lý Quân Sinh suýt chút nữa nghi ngờ tai mình có vấn đề. Mãi đến khi liên tục nghe ngóng nhiều lần, đều nhận được đáp án giống nhau, y mới xác định mình không nghe lầm. Sau đó, một cảm giác hoang đường từ đáy lòng y dâng lên, buồn cười, quá buồn cười. Tên cẩu tặc như thế mà lại có thể trở thành tổng tư lệnh của hơn 3 vạn quân, được người ta sùng bái kính ngưỡng. Lý Quân Sinh muốn cười, nhưng lại không cười nổi. Cuộc đời như vậy, từ trước đến nay chính là giấc mộng của y, từng xuất hiện trong giấc mơ của y không biết bao nhiêu lần. Sau khi chứng kiến sức mạnh phi thường của Lưu đại soái, y không dám mơ tưởng trở thành một trong 4 đại nguyên soái. Cho nên, tổng tư lệnh toàn quân, một tiếng hiệu lệnh, vạn người hưởng ứng chính là giấc mộng lớn nhất của y. Nhưng bây giờ, giấc mộng của y lại bị người khác thực hiện, hơn nữa, lại là người y ghét nhất. Y không thể chấp nhận kết quả này, dựa vào cái gì? Rõ ràng mọi người ban đầu ở cùng một vạch xuất phát, thậm chí tên cẩu tặc kia còn không cùng vạch xuất phát với y, trong lần gặp mặt đầu tiên,
đối phương bất quá chỉ là một thường dân. Chỉ là một nhân vật nhỏ bé như vậy mà lại trong vòng mấy tháng đã leo lên vị trí cao trong mộng của y, dựa vào cái gì chứ? Lý Quân Sinh ghen tị đến đỏ mắt, đồng thời, y cũng cảm thấy cuộc đời vô nghĩa. Vị trí cao trong mộng của mình, bị người mình ghét nhất dễ dàng đạt được, y còn làm lại từ đầu làm gì? Chẳng lẽ gian khổ cố gắng, vất vả cả đời, chỉ vì thứ mà người khác dễ dàng có được trong mấy tháng sao? Thậm chí, y còn chưa chắc có thể thành công đạt được. Nghĩ tới đây, Lý Quân Sinh, người vừa mới bừng lên nhiệt huyết, chuẩn bị triển khai kế hoạch lớn, lập tức như quả bóng xì hơi, cả người ỉu xìu. Bất quá, đúng lúc này, y chú ý tới trong những tin tức này, mọi người đã bỏ sót một thông tin. Đó chính là, mọi người dường như không biết Lưu đại soái đã chết. Phát hiện này, lập tức khiến Lý Quân Sinh hai mắt tỏa sáng. Từng nghe đại soái nói, ba vị nguyên soái còn lại cũng sở hữu sức mạnh phi thường giống như đại soái. Súng ống thông thường không thể xuyên thủng ra họ, những tồn tại như vậy, trong vạn quân lấy thủ cấp tướng địch là chuyện dễ dàng. Bởi vậy, giữa họ từng có ước định, đó là không thể chủ động ra trận tham chiến. Thế nhưng, nếu như ba vị nguyên soái kia biết tin đại soái đã chết thì sao? Càng nghĩ, Lý Quân Sinh càng thêm hưng phấn, không có quân phiệt nào sở hữu sức mạnh phi thường như bốn đại nguyên soái thì không có tư cách nói chuyện quy tắc với nguyên soái. Đây cũng là lý do từ trước đến nay chỉ có bốn đại nguyên soái mà không có nguyên soái thứ năm. Nếu như ba vị nguyên soái kia biết tin đại soái đã chết, vậy cho dù ngươi, Trần Hào, có giỏi đánh trận đến đâu, trước sức mạnh phi thường cấp nguyên soái, ngươi có thể làm gì? Hơn nữa, đây cũng là cơ hội của ta. Có thể dùng thông tin này đổi lấy một trận phú quý ngập trời từ một trong ba vị nguyên soái kia. Bởi vì ai biết trước tin tức này, người đó có thể chiếm tiên cơ, tiến hành xâm chiếm Quan Nam trước, chiếm trước càng nhiều đất đai và tài nguyên. Nghĩ đến đây, Lý Quân Sinh không khỏi một lần nữa phấn chấn. Bất quá lúc này, trong đầu y không khỏi nhớ tới thi thể Lưu đại soái bị y chôn trong rừng sâu. Y muốn lợi dụng tin tức Lưu đại soái chết để đổi lấy lợi ích, chắc chắn phải dẫn người đến đào mộ chứng minh. Lập tức, trong lòng y dâng lên áy náy, vẻ mặt áy náy lẩm bẩm, "Xin lỗi, đại soái. Nếu ngài đã không còn, vậy hãy để thi thể ngài phát huy chút nhiệt lượng cuối cùng, soi sáng con đường phía trước của ta." Quan Tây hành tỉnh, Dũng Võ thành, đại soái phủ. La Dũng Võ ngồi trên ghế bành ở tiền viện, vẻ mặt không biểu cảm nhìn Lý Quân Sinh đứng cách đó không xa, lạnh lùng nói, "Lý Quân Sinh phải không? Ngươi thật có gan, giết con trai ta mà còn dám chủ động tìm đến ta. Nói đi, cái gọi là tin tức tốt lành của ngươi rốt cuộc là gì? Ngươi hẳn là rõ ràng, điều này quyết định kết cục của ngươi." Trấn thủ tại đại soái phủ, vì kiêng kỵ kế điệu Hổ Ly Sơn của Lưu Cường, chỉ có thể trơ mắt nhìn Quan Nam đại quân đánh lui Quan Tây đại quân, La Dũng Võ mấy ngày nay đều suy nghĩ cách đối phó, đáng tiếc vẫn chưa có kết quả. Mãi đến hôm nay, đột nhiên có binh sĩ chạy tới, nói ngoài phủ có một người tự xưng Lý Quân Sinh, nói mang đến cho đại soái một tin tức tốt lành, có thể giải quyết khốn cảnh trước mắt của Quan Tây đại quân. La Dũng Võ ban đầu không hề để ý, mấy ngày nay hắn và các tư lệnh Quan Tây đại quân đều đã trao đổi qua điện thoại, bàn bạc đối sách, nhưng đều không có kết quả. Trước tài bày binh bố trận xuất thần nhập hóa của Trần Hào, trừ phi La Dũng Võ đích thân ra trận đánh chết đối phương, nếu không tất cả đều vô ích. Nhưng nếu có thể làm như vậy, La Dũng Võ đã sớm làm. Mặt khác, hắn cũng không phải là không triệu tập nhân tài hiến kế, nhưng kết quả nhận được đều là những mưu kế nực cười, viển vông. Bởi vậy, hắn đã không còn hy vọng vào nghĩa sĩ này. Mãi đến khi binh sĩ thông báo nói, Lý Quân Sinh chính là hung thủ giết con trai La Tân Thành của hắn mới lập tức cho binh sĩ bắt đối phương vào. Bất quá, hắn không lập tức giết đối phương, mà chuẩn bị nghe đối phương nói thế nào. Đối với hung thủ giết con trai mình, hắn đã từng điều tra, Lý Quân Sinh này từng là phó quan bên cạnh Lưu Cường, là nhân vật thân cận trước Trần Hào, rất có thủ đoạn. Người như vậy, không thể không biết giết con trai hắn rồi đến tìm hắn sẽ có kết cục gì. Nhưng đối phương đã như vậy còn dám tới, chứng tỏ chắc chắn có chỗ dựa. Mặc dù con trai chết quả thật khiến hắn đau lòng, nhưng hắn không chỉ có một con trai, qua giai đoạn đau buồn ban đầu, cũng không còn quá khó khăn. So với việc đó, làm thế nào để phá giải cục diện trước mắt quan trọng hơn, không thể để Quan Nam đại quân đánh vào Quan Tây, mặt mũi hắn biết để đâu. Đại soái không hổ là kiêu hùng một phương, trí tuệ và độ lượng, người thường không thể sánh bằng. Lý Quân Sinh nghe La Dũng Võ nói, lập tức tầng bốc. Y sau khi suy nghĩ kỹ càng, cuối cùng lựa chọn La Dũng Võ để báo tin. Nguyên nhân có 3, thứ nhất là y muốn hóa giải mâu thuẫn với La đại soái. Không phải cho dù đầu quân cho hai vị nguyên soái khác có được vị trí cao, nhưng bị một vị đại soái sở hữu sức mạnh phi thường ghi hận, y vẫn ăn ngủ không yên. Mà thứ hai là y đang ở khu vực biên giới Quan Nam và Quan Tây, gần nguyên soái chính là La đại soái của Quan Tây hành tỉnh, hai nơi khác, cho dù là Quan Đông hay Quan Bắc, đều cách hắn quá xa. Đường xa xa xôi, biến số càng nhiều, vạn nhất y bị Trần Hào bắt được, vậy sẽ uổng công. Dù sao, tại thôn trang nhỏ bé đó vẫn có binh sĩ đến dán lệnh truy nã, lúc đó y không biết Lưu đại soái đã chết, hoảng hốt bỏ chạy, nhưng sau khi biết Lưu đại soái đã chết, đồng thời tên cẩu tặc Trần Hào kia leo lên vị trí cao, rất rõ ràng binh sĩ đến dán lệnh truy nã chính là do tên cẩu tặc Trần Hào phái tới. Đối phương hiển nhiên vẫn luôn ghi hận y. Hai nguyên nhân này đều là lý do cá nhân của y, về phần nguyên nhân thứ 3 mới thực sự liên quan đến lợi ích.
Đó chính là, trước mắt là quan Tây và quan Nam đang chiến tranh. Hơn nữa, quan Tây đại quân bị tên cẩu tặc Trần Hào dẫn đầu quan Nam đại quân đánh cho tan tác, đã lui về biên giới quan Tây, lập tức sẽ từ quan Tây xâm lấn quan Nam, biến thành quan Nam xâm lấn quan Tây. La Dũng Võ lo sợ Lưu đại soái, không dám tùy tiện rời khỏi đại soái phủ, chỉ có thể trơ mắt nhìn tình thế đảo ngược. Giờ phút này, quan Tây La đại soái mới là người cần tin tức này nhất. Không giống quan Đông Triệu đại soái và quan Bắc Bàng đại soái, hai người trước mắt hiển nhiên đang ngồi xem hổ đấu, không quá cần tin tức này. Tổng hợp ba nguyên nhân này, Lý Quân Sinh mới tìm đến La Dũng Võ. "Đừng nói nhảm, mau nói." La Dũng Võ không mặn mà với lời tâng bốc của Lý Quân Sinh, không kiên nhẫn nói. Dù sao giữa hai người có mối thù giết con, nhưng Lý Quân Sinh há có thể tùy tiện nói ra tin tức, ra điều kiện, ta cần đại soái đảm bảo, hy vọng đại soái lập tức truyền lệnh cho toàn quân. Nếu như tình báo ta cung cấp có thể giúp đại soái giải quyết khốn cảnh, hy vọng đại soái có thể bỏ qua việc ta không cẩn thận ngộ sát La thiếu gia, đồng thời cho ta cơ hội lập công. Ngươi chắc chắn tình báo ngươi cung cấp có thể giúp ta giải quyết khốn cục hiện tại?" Nghe Lý Quân Sinh nói, La Dũng Võ nheo mắt, hỏi. Lý Quân Sinh cười nhẹ, trả lời, "Vâng." La Dũng Võ nghe vậy, hai mắt nheo lại nhìn Lý Quân Sinh, trầm tư một hồi, rồi mới mở miệng nói, "Tốt, ta có thể lập tức truyền lệnh cho toàn bộ quan Tây, chỉ cần tình báo của ngươi thật sự có thể giúp quan Tây giải quyết khốn cục này, sẽ không tính toán chuyện ngươi ngộ sát con trai ta, đồng thời cho ngươi một cơ hội lập công chuộc tội."